vài phút quay quay hết. Có hình chụp á, để phóng lên thì có nhạc. Còn này mà mình nói chuyện thì vô hết. Cái này cũng gần tới biên giới Canada để bản hả? Đây thôi, rồi qua bên kia là tới custom rồi đó. Custom em biết. Tới khách sạn, hotel rồi gì cũng là oh, well, if they throw it away, they throw it away. Một cách khác. Biển kìa. Biển về phía tây. Nào đây, đi lên nào. Rồi, đẹp rồi. Sắp tới. Mấy người đó họ không đi chơi ở ngoài đó. Check lúc trong kia chứ đâu phải đi check đây đâu. Mấy người nào cũng đi du lịch hay là họ đi coi Ở đây ta chụp, mình lắp mình xuống mình chụp mấy bồi hết. coi phim đây này. Sắc Vô đây hỏi đi, vô hỏi gì một sức. Dạ, ok đi luôn. Đây cổng biên giới á. Cái park này nó làm đẹp quá. Đẹp Như vô đây là phải đóng dấu. Vô cho đẹp dễ sợ chứ. Vô cho nó đóng dấu. đẹp chứ. Kia để cho biết kia. Chè rồi. Có cái cờ Canada nó trồng kìa, đẹp chưa kìa. Cái park đó một xíu, park nó trồng cái cờ. Đầu lên nó tới cờ biên giới. Có chữ là cờ Canada kìa. Bông hay là gì? Bông không? Trồng đẹp quá. Ở phải bọt, lấy phải bọt đi. Get the gate for that. Yeah, I got it. Come in there. Tới rồi ha, tới cổng biên giới rồi. Mấy cái này kia chắc nó đóng. Đi cái, hai cái. Không lẽ cả người nào cũng hỏi hay sao? Đưa cho nó coi hết chứ người nào có. Kiểm tra mà vô đây là phải coi. Đi bộ xuống hay sao? Nào có đi bộ. Đi trên xe sao? Sư làm không tạc sao không có giấy tờ một sư vô sao? Might have to have driver's license too, I don't know. Dạ. Khi về là Mỹ xét á. Có cái nó mình lá láo nữa. Ở Việt Nam hay ăn cơm rượu nếp ta gánh ta bán. Đưa hết lại vô, hết lại đây. Ồ vậy cháu hỏi hả? Dạ, mỗi người nó đưa. Đâu? Đâu trong chỉ để cái đưa đóng dấu thôi à. Đi vô tới cửa. Dạ, đâu. Mỗi lần nó không có đóng dấu gì hết. Để như làm gì? Nó ngồi xa vậy. Xe này như xe Canada mà phải không? Rồi Alabama. Five, six altogether. Yes. Everybody, I think. Yeah, six. Dưới cái ấy bà đứa này Jaco visit Jaco to Vancouver for tour. No ID. Have you been to Canada before? Never. First time we went to Seattle, and then we Arkansas, Fort Smith. Do you know anybody in Canada that you're gonna visit? Yeah, just visit. She said, have you weapon or gun in the car? Never have anything. Does anyone have cash for $10,000? Nope. Sure. Okay, bye-bye. Bye. Nhiều quá nè. Còn nơi đâu nữa không? Hỏi chứ có ai có 10 trên 10.000 không? Hồi nãy chị Quá có đó mà nó không có. Chị Quá có một nói. Có là có. Nó hỏi tiền nhiều đằng mình đi buôn á. Sao đi buôn? Có súng không mà nãy chị Quá có cái súng dài thòn đó.
sát rồi cái chỗ nó làm gì nó làm sát. Nó nghĩ gì? Mình đi vô thẳng rồi. Chắc xe nó về quá ủa mà về thôi. Ferry tickets available. Discount attraction tickets. 24. Let's see that free hotel bookings. You wanna stop at the information or not? You might if you see you don't know how to go. You might. Phải không? Đây này, đây đậu tới đó đi vô đi. Better than running around like a chicken with your head cut off. Vô lấy mấy information như biết đường đâu đi. Có chỗ vô đây nè, một sử dụng. But you passed it up, so. Phải vô được thôi. Well, you got lucky right there. Mấy người nào cũng đi du lịch. Okay, go in, get whatever you gonna get. Hey. Get my stuff situated. Parking on the other side of the building. Chắc tôi phải ra đi tiểu. Đi mua cái món đồ. Đó rồi đi. Hả? Còn có hả? Ông sư đi đi. Vô đất rơm đi. Yên Phật mới sợ. Quay chị đấy mà. Mấy em nói đi qua Canada thấy không phải mấy ngày thì đi theo hoạt động á. Không đẹp ghê. Right at the border. Ok. Không, mà tiền á. Đó là tại vì mình xài tiền Mỹ á, là nó làm sao đó để hỏi vào 10 có đi có biết. Thả ra là nó không quay nữa. Nên là bấm vô nó mới quay nữa. Ha. Ấy đang thâu nè, nút đỏ nè, cái chữ đỏ nè. Cái đỏ là thâu đó hả? Red nè. Đó mình thả cái đó ra rồi mà. Không, nó hiện cái chữ đỏ nè. Đây là chứ nghiệp tôi chưa vậy phải cháy tôi. Bởi vì nãy giờ em nói đừng có chỉ máy xuống. Is it 1 hour? Or pardon? How long? How long is the ferry ride? Yes. Yeah, it's about an hour and a half. Sailing, and then you're about when you arrive, you're about half an hour outside of Victoria there. Họ nói là phải đổi tiền ha. Nó nói mình vô mình chưa xài $, đó. Rồi có nhiều chỗ nó thối lại cho mình chưa đúng giá. Ví dụ như là thối $25 đó, phải chỗ nó thối rẻ. Thối ít. So later your tickets right there. Your $2 more to the airport there. They're all Canadian prices. Okay, thank you. Cái chữ quay bỏ trống. Nó thành cái chữ đỏ. Cái đỏ là có phải không? Chữ đỏ là hiện nó còn bấm cái nữa là nó tắt. À ok. Mình đi dài dài tới cái chỗ cửa gần tới cái gần tới cái chỗ biên giới đó. Để làm nguyên một cái cây mà nó làm nó đẽo thành Cái đỏ. cái lúc mà cái chĩa xuống vậy là không được, phải dơ hoài. Dơ hoài hả? Phải dơ hoài. Cái xuống là nó mất á. Dạ.
rồi có đây cái em làm tính này chút của mình đập bo đi. Đứng gần câu cái bảng thì dùng chữ. Ok. Rồi, quay vòng quanh. Ôi, quay là hơi giòn. Vậy cho Thành biết mình đi tới cửa biên giới. Ok. Quay từ dưới lên thấy lá cờ không? Thấy. Mình chơi. Cây cao máu ha. Đâu? Em không biết cái đó. Ăn táo á, ăn táo mà trái bự táo ngon lắm, mà gặt vỏ rồi ăn nó ngon lắm. Nó táo nó hạ tăng xong lắm á. Đây cái bảng này không biết là cái gì đó. Có dòng chữ nữa. Đây là cửa biên giới đây. Ở mua cho cái ly nhỏ nhỏ thì nước lá bào, nó chế cái siro đỏ đỏ nó bán đưa cho ăn. Có cái ly nhỏ nhỏ rồi có cái muỗng dầm dầm. Sao tôi thấy buổi sáng sớm mấy nước đá nó bốc hơi, tôi nói nó lình khói. Nhớt vô muỗng má ơi, không biết lạnh, không biết nóng gì đâu. Đây, cái miệng nó trơn rồi. Chén lại chín hết sao? Miệng ăn đi nhỏ. Không đi dám nói. Mà chép hoài rồi đưa cái lửa tới đưa lửa lui, không thấy nó đau, không thấy gì. Ráng ăn cho hết. Xưa biết cái máy cà rem á, công nhận nó tắt điện rồi đó, làm sao cái thực phẩm đó, khi cái máy cà rem nó tự động nó nổ nó chạy đó, người ta nghĩ là cốt ma đó. Trời cúng Cục. Tự động chạy à, cái đó là người ta để tự động kia. Nhớ cái quê của tôi đó, mà ai mà quê bạn đâu. nhỏ từ con bác cái thằng đó cũng tuổi nó hai thằng ít lắm, cứ đi canh người ta cúng mà tấm bè tấm bô beo đúng rồi, vô cái nước chưa đi lấm dây kéo dây này Ủa trôn mà không có thúi sao? hả? Sao không thúi sao? Đâu cái đầu hột nó bắt nó giấu thì nó chưa là cái dừa này đổ cối. Có cái ngu là hai thằng hái xong rồi nó đập ra em cái dừa đỏ lưỡi nha. Ăn xong rồi nó ăn không hết về kêu một em nó ra nó ăn. Ăn xong rồi về mắt bà già mắt. Sai của nó để bằng tiếng Anh nè là Anh hết chú anh. Cái bếp kia. dạ. Cái bếp kia là tiếng Pháp. Toronto với lại các nơi khác thì bếp. Ở chuyện cũng là chị chín cho tôi nha. Chín với W12 ha. What for the 99 and the W12? Mà nó phải cứ Đúng không? tư. Ủa cái đường hầm nó dài quá ha.
cái bảng stop của nó, mấy cái bảng xi nhan nó ngộ á, không giống như bên Giống như mũi kia. tên đó hả? Đây mũi chứ. tên. Còn bên kia đèn. Xanh đèn đỏ của anh là And what are we watching for? Juan, Hả? what did you say to watch for? 99 and sau đó W12 hả? 99 and W12. 99. Giờ này đang vắng rồi. Đó làm đi có đi đó đó. Hả? Lại qua đó Đi hả? đó đó. Yeah, I think that was it to Vancouver that way. Lại. Báo thì tới đó thấy rồi. Về lại. Dạ. Yeah. Tới đó là hết cái nắng ha. Alright, Có Juan, I cái need nhà thờ another Hồi tape. giáo nè. Ở La Bát. Juan, I need another tape Where they at? in the camera bag. Như vậy. Không, người ta chạy ra nãy giờ mà. Hả? Nãy giờ thấy xe chạy ra mà. Chuyện mình nay vô đó rồi. Tôi nghĩ vậy thì dặn lại. Cái thân rồi. Hỏi chắc là I don't know either. I just saw something about the tunnel and pointed this direction. Mấy con này biết không? Okay. Thank you. Thank you. Yêu chỗ đó nó chạy nó chỉ mau rõ ràng cho mình mà đang cúp thì There's a McDonald's. Làm nồi đẹp. Vancouver River Road. Right? Yeah. River. That says North and South 17 right there. I don't know. Yeah, that says Route 17. I don't know if that's the same. Tới cầu đi bộ này thế sao? phải là 19 phải không? 99 chứ này cái gì anh? Up on the stop sign it says Route 17.
có chỉ á. Đóng cửa lại. Hôm nay thì này. To 99 south. So if you just Right. go straight a little bit, probably. Nhưng mà tôi chỉ anh cái 99 á. Khi một sư vòng lại tôi thấy nó để là còn 17 mao nữa đó. Thì cái đó là nó là do đâu cô đâu thao. Còn nó nãy anh thấy không? Còn nè. Thì nó chở Tới đây nó có hai cái này bây giờ muốn đi này nào nè. Bây giờ cái nó chỉ nó sẽ qua cái cầu này, nó sẽ chỉ anh 99 nè. Giờ tôi chạy chậm cho anh thấy. Muốn đi cái nào. Tôi đi sao đó đi vô bên tôi chỉ anh vô bên cướp thôi. để hả? Vô Không. vô bên cướp rồi thôi vô đó. Anh nghĩ vậy đó hả? Dạ, có xe đó. Tại vì nó vẽ cho đường mình không vẽ đây nè, anh thấy không? Nó vẽ đường không? Nó vẽ qua bên kia nó vẽ cho mình đi đấy nè. Nó vẽ qua bên kia nữa anh thấy không? Cái là anh thấy cái đường 99 rẽ phải nè. Hồi nãy biết chỗ này nè. Đó, bây giờ đó anh coi đi. Từ từ tôi giờ tôi chạy chậm chứ tôi không chạy nhanh nữa. Bởi vì hồi nãy mình không biết cái này thì này nó nằm ở đâu. Vô cái hầm này khác. You have your lights on. Said to use the lights in the tunnel. Okay. If it would, they think you know it would light up. Coi trước cái coi bạn Visitor information. gần đây là anh sẽ thấy này cái này qua khỏi cái này đó. This should be 99 if we were on. Tới đâu nhưng mà Thì đồng ý tôi nói với anh là tới, nhưng mà có một cái là nó không có tới cái đầu thao. Nó lại nước mới nó lại dễ qua đây chi. Anh coi thử chút anh chạy qua thử có để ra trên này không? bên cướp rồi đó 17 mao đó. Vancouver now. Need to find that bus stop.
Did you see the sign, Vancouver? She This said is some- 99 business. She said something about Chinatown being something about Main Street. I've forgotten what. See Canadian police. We passed one. I mean, one passed us a while ago when we were asking. We stopped to ask that last woman for directions. They'd been behind us. Chỉ 299 nốt nữa. Nhưng mà nó là cái đường trong đảo thao. Mùa này mấy cây lá đẹp không? Sáng thật à. Rồi để mình biết một cái lái cho tới trung tâm rồi. Lái cho tới nơi. Chuyện sẽ bớt. Nhà cửa lớn rồi bây giờ mình xưa mới bắt đầu đào thao. Còn ở trên núi kìa. How much they carpet for 2 bowl American money? Almost $20. I don't know how much she gave me back, God. but she gave me back some coins, Canadian coins. Rồi tại vì có 2 cái ly nước nữa. Còn chị một tô không mới có 7 đồng rồi đó. Yeah, maybe Chinatown right here. Chỗ còn mê xanh. Ở đây nó chỉ cấm đậu từ 7 đến 9 giờ thôi à. Okay. Monday, Friday. Tức là mình đã có thể làm đậu tới chiều được rồi. Dạ không. Có xe điện mà 7 giờ tới 9 giờ. Thì bây giờ 12 giờ đậu được rồi. Người ta đậu kìa. Xe điện rồi. Buổi tối là đậu Xe được. bus chạy điện á. Đây nè, cái trạm này nè. Phải không? Cái này người ta đậu nè. Giờ mình phải kiếm chỗ nào đậu được cái chui vô. Nè, đào Đây thao, kia chứ hồi nào đào trở thao lại đi. China, Canada. Trở lại bên kia. Cái kia rộng như dưới này. Cho đâu dài dài này. Đây coi cho đậu. Trên đây đền ra. Đây này được. Đây cho đậu. Phạt cái phạt này xúc kẹt này có dấu. Đây này. Xác biết cái này. Đậu cấm cửa tới. Không, đầu xác thấy cái sao nữa. Ngay cửa rồi. Ồ, cái cửa ta đi xuống đây đây. Nhà ta đậu mà. Cửa đầu thấy đứng ở đây kia hả? Đây đường phố Canada. Downtown wearing red. Chơi bển vậy. You can ask me. Đi chơi. Thích đi chơi đâu em. Đi trèo lên xuống xe mối rồi. Rồi ông Sương quay đi. Nó theo cái chữ quay vòng quanh một lần. Đắp thao. Quay vòng quanh. Có cái hội đào đi. Là kể như bên mình 5 đồng rưỡi đi. Thái Nguyên tạo có sushi mà hay là nó không có. Thôi Nhật ăn ngon không ngon bằng. Question what is when they take you to downtown? I'm just trying to figure out where we are.
Rồi chắc ở dưới đâu thao cái đẹp không? Trời ơi. Còn hôm này quên năm đó. Nhà bông vàng vàng bên đường cũng đẹp. Bông nào cũng đẹp. Kia là bông hồng. Thành phố này phố này Úc Canada sao là núi đẹp quá ha. Thao đây rồi đó. Cứ chạy vòng vòng qua thành phố chút đó. Không đi đâu để. Chạy cho biết hả? Tiệm ăn Tới chế chỗ nào mà nó có cái nhà chòi kiến ở bên đường á, là cái chỗ đó là cái chỗ bãi xe bus á. Xe bus đâu thao thôi, đâu phải là xe bus mà bây giờ mình mới xuống mình mới hỏi là cái chỗ mà có bus mà đi vòng vòng 70 đồng nó ở đâu, cái bus đó có 70 đồng. Cái đó hình như mấy cái bớt mà nó Loại tóc cũng 30 mà, loại tóc là loại nào đâu? Loại đó đó, loại bus mà trồng hai cái lên cao trồng á. Rai xe để không có xin kìa thấy không? Ride share is carpool. Ride share is carpool. Carpool. Got a red light. Oh, it starts saying they were honking. Rồi đi cho thấy cái đầu thang quay trở lại. Cắt cái gì cắt cái gì Mà đi cắt cái gì? Cái này đang bỏ xuống nè. Second. Here downtown. Second. đi tới cho Nó ra cái mang cái này cái này đâu mới đi vô Canada chỗ gì mà cái đài kia là cao tụi nó lên trời. Đi vô coi cái thác luôn. Cái lồng này đẹp quá hả? Lồng không à? Downtown Canada là Vancouver hả bạn Sư ha? Vancouver hả một Sư? Là nói là nó ha. Đẹp quá ha. people ride to work together. Yeah. Okay. And, I'm not sure what it means when it says information, but maybe like if you need, you know, if you want to carpool with somebody that goes in the same direction, maybe you call that number and they can tell you who goes that. I don't know what that means. I just know ride share means That mean the carpool? yeah, ride share is the same thing as carpool. Oh, I don't know. McDonald. Nhà ở đây này. People walking by. Ở đây nhiều lắm, được
bộ không, mà chạy xe coi chừng nó chết ở trong nó đâm quăng đúc ở đầu không, lên chết đi. Không get on anywhere. Well, that's what I Như thought. vậy cũng như cái ngồi xe bus hay còn gì nữa. So I know that those double-decker buses, you know, that I knew they were, you know, one particular area or whatever, but I thought those trolleys were everywhere. I mean, I thought they were all the same. Beijing Rector. Đâu? À, Canada hả? Dạ. Ít, Canada không giống Mỹ. ít có người mập lắm mà không thấy nữa. Mình phải đi bộ dữ lắm, nhỏ lớn gì. Đây là tên roi rồi nha. Ở đây cho đậu dẻ với đậu Public parking right there to the right. Bự kìa, nó ngồi 2 tầng kìa. If there's right to the right there. See that big red sign? Đó. Public parking $7. Parking 7 đồng nha. Ở đây nè. During that time, so probably have to pay more. cánh sáng này. I don't know where it just pointed that direction. This direction. Park everywhere now. Well, there was. Về lạnh đó. Ok. Để quay vòng quanh rồi cái vòng lợn lượt nữa. Vậy con mới đã chứ. Cười lên. Yeah, mostly yes. Yeah, there's also 2 or 3s here. Okey smoky. Khu chỗ này cũng All generation Canadian, for heaven's sakes. My people first came to Canada in 1822. So anyhow, but I did a couple of silly things, and there's a restaurant just over to the left of us on Robson Street. It's called the Loose Moose, and they have a funny cartoony moose on the front of it. And I was telling them how my Scottish friend said, well, oh well. So how old? And you guys that I already told the answer to. For our other guest, 205 years old. 70, 76, and it's 229 this very day. But it really isn't, you know, because the U.S. really, I mean, that War of Independence was the second longest war the United States ever had. It went on for 8.5 years. So they really didn't become independent until 1884. Declared was on the second, but it was written on the, or the fourth, right, it was written on the second. Yeah. Yeah. But you know what? Canadian mail takes 2 days now. I mean, it usually used to take 1, but we don't have surface mail anymore. Everything is air mail in Canada. So
and I'll often mail a letter in Vancouver and it'll get to Toronto the next day, but they guarantee. Oh, I was going to say they do a lot of movies here, and we call umbrellas are called brawlies here because we talk funny. We say brawlies. So in the winter when it rains a lot and they're doing a movie, we're known as Brawlywood. I'll tell you something. Here's something I bet you didn't know. Now, it's cold in parts of Canada, Iceland. That's the capital of Iceland. Did you know that? Well, anyhow, anybody spend any time in Buffalo? Yeah, you've been there in the winter? Yeah, isn't that something? Average 27 feet of snow. Wonderful people there, though. But the average, and in Syracuse, named George Bernard Shaw, the great fellow's redundant. So here's my question. The southernmost point of Canada is in a place called Pelee Island. It's in Lake Erie, right near Cleveland. So this step's going to crash in a second, so I hope it doesn't scare you too much. So the southernmost point of Canada is right near Cleveland, California is too. So if somebody give me a really wild guess, how many U.S. states are all or partially north of the southernmost point of Canada? 18. Well, I'm getting close. It's 26 is the answer. You know that? 26 of them. And I don't know if you spent winters in Montana or Minneapolis, but boy, I'll tell you. I was born in Edmonton. Oh, no, here on our left is our football stadium, where the BC Lions of the Canadian Football League play. And then the hockey arena is ahead on our, just ahead of us there. That's called General Motors Place, where the Vancouver Canucks play. And a Canuck as a Canadian is not an insult, but nobody knows where the name came from. Canuck. Well, it's kind of okay. That's fine by me. Okay, you guys, here we are. So tours. Giờ mình đi đâu? Bây giờ mình đi đâu không biết, kìa xe chở đi đâu đi đó thôi. Sẽ chở đi đâu đi đó. That a little later. Now the first building that I'm going to show you coming up in front of us here, this is GM Place, General Motors Place, home of the Vancouver Canucks, the hockey team. Now obviously General Motors, they paid a lot of money to have their name affiliated to this building, but here in Vancouver, any better. Now, as we drive through the streets of Vancouver, you're going to notice that there is a lot of construction. Most of the high-rise buildings here in Vancouver, they're not office buildings. Most of the high-rise buildings here in Vancouver are residential condominiums and apartments. And unlike many cities in North America that goes very quiet of an evening, our city gets very busy of an evening, very busy city. Because as I say, with so many people living downtown Vancouver, after work they don't stay in their apartments, they go to the coffee shops, the restaurants, the park, and obviously there's a lot of normal people on the streets. Now that is also why it's such a clean, safe city. Very clean, very safe, very clean, because obviously if you live in the neighborhood, you're not going to throw litter. It's very safe because there's, as I say, so many normal people on the streets of Vancouver. It's a very clean, very safe city. Although I say safe, last year we had an unfortunate incident. A tour bus full of Japanese tourists were held up by gunpoint and robbed. But fortunately, the suspects were arrested in 2 hours. The police had over 500 photographs of them.
check and see if you guys paying attention. Very clean, very clean. Oh, and any of you that didn't get the punchlines, I'll go over them all at the end of the tour. 25% more traffic on the streets if you synchronize the lights. So you watch ahead of us, you're going to notice that they're all starting to turn green. Now, back in 1995, the city fathers of Vancouver decided that we needed a new library. So they hired an architect from Toronto. His name is Sealte. He's a very well-respected architect. And they gave him 1 square city block to build us a new library. Well, he went to work, and about 6 months later, he came up with kind of an interesting plan. You see, the criteria for our new library, we wanted a very unique building. We didn't want him building a square box and filling it with books. We didn't want him copying anything he'd seen before. We wanted a very unique building. Well, he went to work, as I say, 2 years. Now, coming up on the right-hand side, and I promise I'm not going to show you too many buildings, but this is the CBC, the Canadian Broadcasting Corporation. This is our government-funded TV station. Obviously, the fact they have government funding, no need for them to produce any shows that are at all interesting. Now, the CBC, thank you. This CBC, this is the Canadian Broadcasting Corporation. This was mistakenly referred to by Dick Clark. You know Dick Clark from the American Bandstand? He referred to the Canadian Broadcasting Corporation as the Canadian Broadcorping Castration. And that's a true story. Okay, you're going to like this little maneuver of mine. Without looking, without indicating, swerve 7 lanes of traffic, turn left. You see, I too learned to drive in Florida. I actually learned to drive in a shopping mall parking lot. Yeah. Okay, what we're going to do now, oh, I should mention, we're going past this is the Canadian military here. This is it. No, the entire military. 2 tanks, 2 cannons. This is it, baby. Latest technology. This can fire a ball over 50 yards. Pretty proud of that, baby, I'll tell you. Pretty proud of that, baby. What we're going to do now, we're going to head down towards Chinatown. I'm going to spend a little bit of time in Chinatown today. My wife and I go to Chinatown nearly every day. My wife and I love Chinatown. My wife buys all of her fruits and vegetables in Chinatown. You know, talking about my wife, I married way too young. No, that's her name. She's Chinese. Way too. Her first husband was a Russian taxi driver. His name was Pick Up and Drop Off. Mind you, she wasn't my first love either. My first love was a farmer's daughter. When we split up, she sent me a John Deere letter. Oh, it's going to be a long afternoon. Okay, let's get down towards Chinatown. Now, the newest feature in Chinatown, as I turn this corner, as I turn right here, we're going to see and we're going to go underneath the new Millennium Gate. The Millennium Gate. Here's a skill testing question for you. What year do you think the Millennium Gate was built? Someone hazard a guess. Maybe the year 2000? Okay, well done. I know, you didn't want to get yourself in trouble, did you? I know. Okay, off to underneath the Millennium Gate into the official part of Chinatown. Now, Chinatown actually is in 2 parts. The first part is not that interesting. The second part is the market section. You're going to love the market section. So let's get into Chinatown. Now, you are going to notice that all the signposts in Chinatown are bilingual. Just like Canada, we're bilingual, English and French. The signposts here in Chinatown are bilingual, but not English and French, English and Chinese. Yeah. Okay, the first thing that I'm going to show you in Chinatown, coming up on the right-hand side, is the Chinese Cultural Center. Look underneath the archway there, past the lions. You're going to see the Dr. Sun Yat-sen Garden. That's one of those 6-acre gardens based on the balance of opposites. You know, the yin and the yang, the light, the dark, the rough, the smooth. Well, that garden was a gift from the people of China. Take it from them. All the materials that were put into that garden and all the artisans that built it were all brought in from mainland China. Now, why is it named after Dr. Sun Yat-sen? Because he's referred to as the father of modern-day China, Dr. Sun Yat-sen. He brought China into the 20th century. Now, have a look at the colors here in Chinatown. We have lots of red,
very lucky. Yellow, very lucky. Look at the gold dragon, very lucky symbols. Now, as I say, this part of Chinatown, not that interesting. As I get through to the market section, I'm going to show you many of the fruits and vegetables, interesting fruits and vegetables that you can see in Chinatown. One particular fruit that I'm going to tell you about is called the durian fruit. The durian fruit is about that big. It's like a brown, prickly pineapple. And it has an interesting nickname. It's called the heaven and hell fruit. Because when you buy the durian fruit, you'll immediately notice that it stinks like hell. So, yeah, well, I'll tell you a story. I was bringing a private group through Chinatown one day, and they insisted that I stop and buy a durian. We had the durian on the bus for 2 minutes. We dumped the durian, it was that stinky. So later that day, I come through Chinatown, picked up the durian, the heaven and hell fruit, took it home, carved it outside on the picnic table. Inside the durian fruit is soft white banana type fruits. I tasted that heavenly fruit. It was revolting. I found a Chinese friend of mine. I said to him, Simon, what's the scoop with the durian? It's supposed to taste like heaven. He said, it's an acquired taste. So let's see if we can find some durian, you guys. Let's have a look on the right here. Is there any durian there? Remember, it's a fruit, so no, there's lots of dried goods there. Mushrooms, fish, dried beans, dried pastas, a lot of dried peanuts, a lot of dried goods there. No durian. Oh, on the right, you guys, hang up in these string bags. This is the durian in these string bags hanging off the ceiling there. That is the durian. And look, there is a Chinese gentleman in there in the store. Oh, here's my friend. You watch it. See this guy in the black jacket? Look what he's holding up. A durian. Excellent. Good job. Give him a wave, you guys. Pretend you're having fun. Go on. Good job. Thank you. Good job. Excellent job. What else do we have here in Chinatown? Okay, we have a butcher's there, more dried goods, Chinese cooking wine. We have another butcher's and a baker, and then a fishmonger. Pretty cool, look at the fish there. Look at them. Lots of snappers, salmon, what else would they have there? Cod, yeah. Lots of fish I've never seen before, probably never ever been to the surface of the ocean before. Yeah, lots of interesting fruits, fish, vegetables, meats in Chinatown. You know what I'm going to do? I'm going to take a bit of a detour. I'm going to introduce you to my friend. My friend sells the Ming Pao Chinese newspaper. Has a huge circulation here in Chinatown because do you remember when when Hong Kong reverted away from the British back to the Chinese? Well, many of those wealthy people from Hong Kong came to Vancouver to live. In actual fact, many of the Chinese tour groups, they refer to Vancouver as Hongkouver. There's so many Chinese people here. Let's have a look, see what else. Before I introduce it to my friend, look at all the dried fish in the front row there. They love that in their cooking. Beans, mushrooms. More fish. Wow, look at that. That looks pretty good. As I say, let me introduce you to my friend. She sits just around the next corner on the stone steps next to a big concrete lion. As I say, she sells the Ming Pao Chinese newspaper. And I'm going to get her on the bus and because we have some Asian people on the bus, so we'll see if she can say hello. Now, on the right-hand side, on the stone steps, she's got white hair. Next to the concrete lion. Should we bring her on the bus? Yeah. Here she is, you guys. Now be nice and make sure you're happy. She's going to bring us some free newspapers. Nice and happy, you guys. Smile a lot. Yes. Yeah, there. She brought some of the newspapers. Say hello, everyone. My friend is 85 years old, and she sells the newspapers. She's here every single day, every day. She knows no English though, so she is my friend. Give her a wave, you guys, give her a wave. Thank you. Yeah. Thank you, bye-bye. Good job, you guys. You did a good job of pretending you're having fun. Good actors. Have you ever done any acting before? Good job. Excellent. On our way through Chinatown.
Oh, nearly got myself a new hood ornament there. Em thèm làm gì? Fine lady. Tập nữa nó chở lại nó cho mình ngừng ngâm vừa thì nó không cho xuống. Oh, yeah. He's going to get in trouble from his wife running across in front of the bus with her baby. Yeah. School group there, yeah. I had a funny incident last week actually. A guy ran across the street with a baby buggy when his wife followed him, she gave him almighty hell up there for running in front of the bus. Okay, now what else do we like to do in Chinatown? I know what I like to do. I like Chinese food. Do you guys like Chinese food? Okay, what I'm going to do is show you the most interesting restaurant here in Chinatown. It's called the Floater Seafood Restaurant. They serve dim sum. You know dim sum, they bring it out in the little trolleys with the steam baskets. Well, that's not what's interesting about the Floater restaurant. By the way, the Floater's coming up on the left-hand side. What's interesting about the Floater restaurant is its size. Guess how many seats the Floater restaurant has? 100, 200, 300, 500? How about a 1,000 seat restaurant? 1,000 seats. Pretty amazing, yeah. Good, it's a big restaurant, needless to say. Yeah. And parking, obviously if you have 1,000 seats in your restaurant, you need at least probably 500 parking stalls, right? Okay, over there on the left, as we pass the school bus here, that is a field hockey facility. You see, here in Vancouver, if we can't play ice hockey, we play field hockey. We do love ice hockey because here in Canada it gets very cold, right? Right? Wrong. Here in Vancouver, it doesn't get very cold because we're right on the Pacific Ocean. Our average winter's day is about 40 down on the water's edge. Outside the gates of the sawmill was a saloon opened by a British chap called Jack Dayton. He was very talkative, and as you know, the British call talkative people gassy. So many people referred to him as Gassy Jack Dayton. So when the mill workers finished their shift, they used to say, let's go to Gassy's place, or let's go to Gas Town. And that's how the original city got its name. It wasn't until 1886 that they then called it Vancouver, after Captain George Vancouver, the first European to ever come by this way. I'm going to talk more about Captain Vancouver in a few minutes. But let's get through Gas Town and show you a statue of Gassy Jack Dayton. Okay, let's just turn the corner here. Now, if you look through the front windows of the bus, as we come into Maple Tree Square, you're going to see directly in front of us the statue of Jack Dayton standing on his whiskey barrel. And that was the location of the very first saloon here in Gastown. And there he is. He'll be on the left-hand side in a few minutes. Here he is, standing on his whiskey barrel. Give everyone a good shot of that one. Now, there are lots and lots of features in our historic district. One particular one that I want to mention to you, and actually I'm going to mention several, but you guys may be looking to go for dinner tonight. Well, if you want an inexpensive dinner, I suggest the old Spaghetti Factory. Here you can get a 4-course meal for 12 bucks. 12 bucks Canadian in a touristy area. That's pretty good. That 12 bucks Canadian, that's only like $3 US, I think, isn't it? I'm not sure. You get soup and a drink with lots of bread to eat for 12 bucks. That's a pretty good deal. Yeah. Now, the big feature here in Gastown, well, it's not the cobblestone streets, it's not the hanging baskets. The big feature here in famous Gastown is the famous steam-powered clock. It's a steam clock. I'm going to try and show you the steam clock here. Here it is, coming up on the right-hand side. Looks like it's a bit slow today, because the time now is 2:30, but that says 2:23. There it is, on the right-hand side through the front windows. Now, don't be too worried about getting photographs, because you know what I'm going to do a little later? I'm going to come back here at 5 o'clock. And at 5 o'clock, we're going to see it do its big action. You see, this does the Westminster chime, but not with bells. It does it with steam tooting whistles. And it's a steam-powered clock. Yeah.
So what I'm going to do, bring you back here at 5, but only if you're very punctual. Is that a deal? Deal. Good. Let's go. This is the Hudson House, the first brick building that the Hudson Bay Company, Cage's Home, put out in the yard to put them in as well. A lot of statues here in Vancouver. Look at those street dolphins there. Yeah. Now, coming up on the right-hand side is the Hyatt Regency Hotel. Any of you guys staying at the Hyatt? Headlines on the newspaper the next morning, riot at the Hyatt. It was far from a riot, but it did rhyme, so we let them use it. They can actually trace some of the gifts that President Clinton bought for Monica Lewinsky that he bought here in Vancouver. On our way up to the Robson Street shopping district. You're going to love Robson Street, you guys. Now before we get up there, have a look on the left-hand side. There we have the Christchurch Cathedral. Beautiful Douglas fir beams, leather glass windows. Then the next hotel that I'm going to show you is the beautiful Fairmont Hotel Vancouver. It was built back in the 1930s, but unfortunately during the Great Depression they stopped construction. But then when we knew that in 1939 we were going to host the royal visit by King George VI, Queen Elizabeth the Queen Mother, they rushed it to completion. And that's when it was completed. Now that is the famous Fairmont Hotel Vancouver that has the green roof. You know, the copper roof that turns green in the rain. Yeah. We do get a lot of rain here in Vancouver. We get about 50 inches of rain a column. No office building. They put suspension cables from the top and built the top floor of that office building first. All the way down, the bottom floor of that office building was built last. You see, that office building does not touch the center concrete column. It hangs from those cables. On a windy day, that building sways 2 to 3 feet in the wind. When the office workers pack their lunchbox, they also pack Dramamine and Gravol. You can get seasick in that building. Now, do you remember I said it didn't have a bottom? You didn't believe me, did you? No, why would you? Well, as we come past this street on the right, have a look behind you at the bottom of that building and tell me what you see. Just that center concrete top. Okay, that is the building that they used in the TV show called MacGyver. You know, with Richard in it. That was the Phoenix Corporation. That actually used to be called, owned by Enron. But that's why they're now doing some work on it. They're going to convert it from an office building to more condominiums. We need lots of condos. Okay, we got a guy here doing a little protest. No victims, no punishment. I don't know, I have no idea what he's on about. Okay, on our way down to Stanley Park. Where's my friends from Pennsylvania? You near Pittsburgh? Harrisburg? State College. Yeah, okay. Do we have anyone from New Jersey on board? Okay, these guys can answer this question, only if you're from New Jersey. I'm going to take you towards Stanley Park, which is named after Lord Stanley of Preston. Tell me what else is named after Lord Stanley of Preston. The Cup from Hudson. The Stanley Cup. I asked the guys from New Jersey. They won it 2 years in a row, right? I'm just sucking north of England. Now this is part of the tour that you guys have to take to participate. When I raise my hands, you guys have to say Lord Stanley. The way around Stanley Park. Coast Road is about 7 miles or 11 kilometers. It's 7 miles or 11 kilometers. 1,000 acres, Stanley Park. Stanley Park is named after Lord Stanley of Preston. That lady in the green shirt, 4th row back. When you say that, can you, so I can see you, because if you don't, you know what I'm going to do. Yeah, I've got to see your mouths moving, even if you don't say anything. As long as your mouths are moving, I'm happy. Before we get into Stanley Park, have a look on the left-hand side. You see the Stanley Ho building? That's one man's private residence. He's a professional gambler.
And until such time as that vacant lot gets built on, is that beautiful mural painted on the wall. The inspiration for that mural comes from another location in Stanley Park. Now, here's another skill testing question for you. Coming up on the left is the Jubilee Fountain. That was built on Vancouver's 50th anniversary. What year was the Jubilee Fountain built? See this gentleman in the hat, red shirt back here? Put your hand up, sir. Put your hand up. This gentleman is no longer on the wash crew. He got the right day, so he's off. He's scot-free. He can go to sleep. He's done all he had to do. Do you see these orange signs? This tells me that there's a movie being filmed in Stanley Park. These signs are what the movie industry use to tell all the hard-working Teamster drivers where to park their rigs to sleep. Now, this is it, you guys. This is the part of the tour where you guys get to shine. And ma'am in the green shirt, make sure I can see your mouth moving, otherwise you could be in deep, deep... Yeah, I've got to... Okay, I'm going to give you a big build-up. Now remember, Lord Stanley of Preston is the word, right? Let's have a little practice. Stanley Park is named after... Lord Stanley of Preston. Okay, now the next time you do that, this is for real, and I need you a real good college try. Ready? I'll give you a big build-up for it. As we come into 1,000 acres Stanley Park, underneath the bridge, the first statue that you're gonna see on the left is of Lord Stanley of Preston. Robert Burns. That's Robbie Burns, the famous Scottish poet. Oh yeah, Lord Stanley statue's way in the back there. Robbie Burns, Does anyone know any Robbie Burns? What's his most famous poem? It's about little mouse, right? What's his most famous song? No. Love is like a red, red rose. Yeah. See, I try and bring a little culture into the tour. Later, I'm going to do Shakespeare. Oh, yeah. You can. Okay, now here we are. We're on the coast road. Next to the coast road is a footpath. A two-lane footpath. One lane for walkers and joggers. The other lane for cyclists and rollerbladers. Yeah. On the left-hand side is the company that I used to work for. Then they bought the horses. I really miss those oats. Good job, you guys. So look at that footpath down there. It's very flat, about 7 miles or 11 kilometers. I'm going to do the spooky, because this is very spooky. I don't want anyone getting too freaked out. As we come past the Royal Vancouver Yacht Club, I want everyone to start looking through the trees on the right-hand side. There's the bodies of native people. You see, our natives here on the coast, they didn't bury their dead in the ground. They buried their dead on the limbs of the trees. Yeah. So that, ladies and gentlemen, is how I know the woman. Okay, we're going to talk more about Dead Man's Island in a few minutes, because we're coming up to our first photo stop of the day. I emphasize the word photo. This is no excuse to go and get yourself a snack. I certainly don't want you using the gift shop. Just photos. We're having our coffee break in about 10 more minutes when we leave here, so I certainly don't want you using. So let's find a parking spot. Now we are going to be getting off for photos, but I'll take that little guy out there. Now we are going to get off for photographs, but sit back just briefly, because I'm going to tell you a bit more about the totem poles first of all. And I think because you've been up to Alaska, you probably have got some mixed ideas about totem poles. Would that be fair comment? So I'm going to give you there's a famous chief. They wouldn't bury you in a tree. They carve a pole on the ground, hollow out the top, in he goes, raise the pole. That's called a mortuary or burial pole. That's one type. The other type has a shelf on top. They wrap the chief in moss and bark, and up on the shelf he goes. Have you ever seen a John Wayne movie, a Western movie with wigwams, teepees, out front is a totem pole? Yeah? Hollywood myth.
Because our First Nations that live in wigwams and teepees, they're plains Indians. They're nomads. They follow the buffalo. They're never about to carry a great big totem pole around with them. You see, our natives here on the coast, they live in the same villages for hundreds, maybe 1,000 years. You go to a Haida village in northern British Columbia, there may be 40, 50, 60 poles out front of their village. Because over the decades, over the centuries, they've carved poles for different reasons. They're all unpainted, by the way, because Europeans never got up that far north. But they are all starting to decay. What do we want to do? Paint some preservative on them. They say no. You see, totem poles are meant to decay. They're meant to go back into the ground. So when you guys come back from Alaska and you were offered all sorts of authentic native Indian art, remember, to be authentic, it must have been carved in the Pacific Northwest. China doesn't count. And it must have been carved by one of the 12 nations. All right? If it doesn't fall within that criteria, then it's just a nice souvenir. Okay, this is our photo break. I do not want you to use the gift shop. I do not want you to use the concession stand. This is only for photographs, because in 10 minutes, we're going to be going up for our coffee break in another location. And we're going to be there for a half an hour. That's where we can use the washrooms, get some drinks and buy some gifts. So this is photos only. The time now? Hold on. No. See, that's the fundamental mistake you don't have the button back there, sweetie. You guys on the back of the bus on the outside. 10 phút nữa sao mà kịp. Để nó chụp hình không, mình lên chứ làm gì chị? Mình phải quay sơ cảnh chứ, đại công mình đi tới đây rồi. Chị không? Out to the ferry terminal, wait, get on the ferry, get off the ferry, drive into Victoria. It's about a 4-hour journey. Or would you do 4 hours or is 20 minutes a little better? That's what I do. Okay, good job. That's, yeah, you don't fly across. It's a very pretty flight. It's about $90. About $90. Okay, behind us is the city of Vancouver. On the other side of the harbour is a totally separate city. It just has a similar. If you didn't want to go by, then I'd choose another. Okay, get rid of him because the story I'm going to tell is a lot longer than the story he's going to tell. So, and then I can just push him along. Now, as I say, North Vancouver is where much of the industry can be found. Those large brown piles that you see on the other bank, that is sawdust, a byproduct of British Columbia's #1 industry, the forestry industry. The large yellow piles, that's sulfur, a byproduct of the natural gas industry. That gets shipped over to the Orient to be used as a fertilizer. But the real reason that I brought you around here is to show you the Lions Gate Bridge. There it is. And I'm going to tell you a story. Có người đứng làm mẫu vậy. And that's why I needed that other guy to get by me. Very interesting. You won't pay attention to this because a couple of these bits of information are on the test paper. Before the bridge was built in about 1930, the Guinness family, you know the brewing people from Britain, they bought that entire mountainside for $70,000. Guess who built the bridge? The Guinness family. They paid $6 million to build the Lions Gate Bridge. That gives them access to that residential area. That's what we call the British properties.
That's Canada's most affluent neighbourhood. Only the most wealthiest people can live in the British properties. One just sold there for $18.5 million. Right, in 1960, the Guinness family sold the bridge. How much for? $6 million. They didn't make a penny profit. However, the whole time they held on to the bridge, it was a toll bridge. Toll bridge. Now, the real kicker to the story, two stories. In 1986, when we had our World's Fair to celebrate our 100th birthday, illuminated. So of an evening, it looks like a string of pearls. Now, the real kicker to the whole story. Considering that the British property is Canada's most affluent neighbourhood, one building lot in the British property sells for about $2 to $3 million. The Guinness family still own 2,000 acres. $2 or $3 million for a 100-foot lot? You thought they were in the brewing business, didn't you? No, no. They're still in the real estate business. 2,000 acres. Good job. Working our way around past the Brockton Oval. This is a cricket facility. If I had a few hours to spare, I'd explain the rules of cricket to you, but no, that's right. Maybe not, maybe not. A few days to rules, that's right. Pretty, yeah, all the names. Seen the Little Mermaid? Okay, we don't have the Little Mermaid here in Vancouver. What we have is the girl in a wetsuit. Hold on a minute, let me just, okay, hold on. Who's that yakking back there? Who is it yakking? You can't be talking while I'm talking. Who is it? The Arkansas bunch. Okay. Okay, let me just try to think This of a group joke is like here. herding geese. What, yeah, all I can hear is yak, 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 yak. The next person that yaks at the back from Arkansas is going to have a long walk. Have you got what I'm talking about? Yeah, you're going to be hitchhiking. Okay, let's get on with this story about the girl in the wetsuit. Yeah, we don't have the Little Mermaid, we have the girl in the wetsuit. See this lady sitting on this big boulder here on the right? She called a girl in a wetsuit because she's got a scuba diving suit, flippers, goggles, but she's more than just a pretty face. You see her left hand? That is where the high tide is going to come to this afternoon. Yeah, she's just got a new hat there. She might end up with some new makeup in a few minutes. Now, she's the girl in a wetsuit, high tide marker. You see, here in Vancouver, we have a 16-foot tide. From low tide to high tide, 16-foot difference every day. Now, during graduation season, she has more than just a scuba diving suit on. During graduation season, I've seen her in a bra and panties. I've seen her in a college t-shirt. In the Christmas time, many jokes. The girl in a wetsuit. What is her name? The girl in a wetsuit. Good, because that's on the test paper. You know what? I think those guys from Arkansas have got an excellent chance of being on the wash crew. Yeah, I think, well, not just an excellent chance, I've actually, in my mind, singled them out already. So the rest of you guys can have a nap because they're pretty much going to be getting wet later on. Unless they really redeem themselves. If they really redeem themselves, then I might let them off. Family back in the 1930s, it was quite a narrow bridge. So, over the last few years, one at a time, has been replaced by a much wider section. So now it's very easy for the big buses and trucks to go across there. 62 sections. Each section took about a month to replace, so you can imagine it was a few years before the whole bridge deck was replaced. They were still working on the uprights. You see, the lead paint was painted. Years old. Oh, cây Good job. Now we're going to turn the air conditioner. You see, do you remember when we were back at the totems, I said, do not use the gift shop, do not use the concession stand? Do you remember I said that? Yeah. You see, the guy at the next gift shop concession stand offered me a commission. He said, boss, how refreshing ice cream is, wonderful flavors, it's really moist on your lips, you're on a hot, sticky bus.
vanilla, double chocolate, maple walnut, hard ice cream, soft ice cream, ice cream, ice cream. We all screamed. Oh, it's a Ben and Jerry. Oh, we don't have Ben and Jerry. We have regular. Regular. That's our. Here's the bridge, you guys. Look at that. Now, you don't need to take photographs because I'm going to park around the corner and you can walk back if you want to take photographs. What we have to do is find an ice cream vendor. Oh, is it getting a little hot on the bus now? Have you noticed that temperature? The temperature's rising, it isn't surprising. I'll just sit here with the engine idling, it'll really heat up, don't worry. Okay, here we are, our afternoon coffee break. Okay, so this is the washroom building. Next, you're going to see the ice cream. Now, don't get off just yet, because I've got some more instructions for you. Hold on a second, hold on. We're going to wait for this guy to move, then I can move up close to the ice cream vendor. And then another 10 minutes, you should... Not two loons on the other side, but a polar bear. Alright? Toonie. Just to recap, a loony is a picture of the Queen with a loon behind. A toonie is a picture of the Queen with a bear behind. Ice cream, ice cream. Okay, what time is it? Alright, oh, big jump. Next time I want you to jump, you've got odd shoes on, you know that? You've got odd shoes on. 커피 드실래요? CD 하나 사요.
Thôi nó quay. Nãy giờ quay. Kem không? Ai kem không? Anh ơi. Xe nó giờ mới chạy đi. Như ổng rồi không? Hai. Quay ổng nãy giờ nhiều lắm rồi đó. Để nhớ mặt ổng thôi. Một sư chụp em một coi đứng ngay cái này. Lên phim rồi. Rồi, khoan á để em coi nó có tự động. Tự động thì bấm cái chỗ này nè. Dạ, bơ số 3. Đẹp đâu? Ngay cổng này. Thấy cổng á một sư. Từ cái bãi chở ra. Cho ông Sư ra chụp. Downtown, you're gonna pay 100. Dạ. Lại cái đó chụp cái cảnh nó. Dạ. Để cho bóng sư ra chụp chung. Con kịp mà. Đi những chỗ này mà nó cho mình ít giờ quá. Xe, dạ em chụp. Bà lấy. Ủa, chạy đóng tiêu rồi. Ông đâu rồi? Ông kia đâu rồi? Mới thấy bả một kem mới đi vô bả cầm. Không, ông thấy cái xe kìa, có chừng xe. Dạ. Mới thấy ông đứng đây rồi không đâu.
Summer as well. Mời chụp hình không? Nè chụp cảnh nó đẹp nè. Ồ, chà, coi cái Nó cảnh đẹp lắm. Ồ, quá đẹp. Mấy biểu cả chụp luôn, chụp cho. Yeah, great. You can see that far? I can only read it about now. Here's the famous hollow tree, hit by lightning about 100... Look at this guy on the left. See, he's taking a picture of his son. Ồ, cái cây quá. There's the hollow tree, you guys. Nó sống trên đất không? Cái cây gì muốn There it is. Hit by lightning 125 years ago, totally burnt out the center of the tree. quá xa. Hold on. Yeah, I figured that, buddy. Yeah, this guy's a real rocket scientist. You know what he said to me? You're in the way. You're in the way. He's a real rocket scientist. You're in the way. Well, what do you expect? It's a bus. Did everyone get a good photo? Now, now the big buses really are not allowed in there. See, look, see, that's why he didn't go in there. And I'll tell you why. Because now, I can't see whether the road's clear. So, hold it. I've come up with a plan. If it's clear to go, you say, go. If not, you say, no. It's a simple plan. Awaiting your... Go? No? Go? Go? No? Go? No? No? Go? No, I can't go because I've used up all my air supply, which I'm surprised because there's enough hot air on this bus. So what I'm going to do, build my air. This is how I build my air, wrap it. Yeah, it all runs on air. If you don't have any air, you can't go. So as soon as it gets up to 90 pounds, the beeper will go and then we can go through that again one more time. Để sống có 100 năm. Okay, ready? Stuff, don't I? You wait. I'm going to show you something even better in a few minutes. Okay, working our way. Now, we were out there at Prospect Point. I think we only left about 3 behind, which is pretty good, really. You can see the beautiful conservatory. There it is now. Good job. Okay, now, I'm going to start to tell a story that I have no idea whether I'm going to be able to show it to you or not. Because, do you remember that footpath around Stanley Park? That's not this one here. There's one down lower by the sea wall. Well, my daughter Natalie and I were walking around there last August. I never used to tell this story then because I didn't know about it. We walked past the old tea house on that wall and we stopped dead in our tracks. Because down on the rocky beach is what my daughter Natalie calls the rock artist. He doesn't paint rocks, he balances rocks. He doesn't balance rocks on the flat side of one another, he balances them on the tips of one another. This guy is an absolute genius. I'm thinking he's been down there on the weekend and there should be some of his rocks left on. So, as we come up to this clearing, I want you to look down on the rocky beach and look at the big boulders, because he uses the great big boulders to do his little rock sculptures from. So look down on the rocky beach. Yeah, there's some. There's some. On the left side of this clearing. Thấy gì đâu. Do you see on the left? Everyone see those? Yeah. Everyone see it on the left side of that clearing? Now there's another little clearing coming up here and I'm going to go slowly there as well.
Look down through this clearing. Now look at the big boulders, because he uses the great big boulder. Oh yeah, this is going to be a real good one. I can see it already. Get ready, you guys. On the left side, you can just see there's a couple, 3 high. Now look how carefully, you can't believe that, can you? Look how carefully that's been balanced. Nice and slow. See on the left side? Through the clearing? Environmentally friendly area. Our water's very clean up here. Now, have a look over on the left side. This is where the artist got his inspiration from for that big mural that was painted on the wall of the building. Look over your left-hand shoulder and you can see the bridge. They're just fixing it up at the moment. See it there? That's the bridge. Pretty cool, eh? What do you think? I'm a rocket scientist or something? I mean, what? I'm supposed to know everything? Oh, I know. Okay. But look how beautifully manicured the grass is. Look how beautifully manicured that is. When I got my own lawn, I spoke to the greenskeeper here and I said to him, Fred, could you give any tips to me about keeping down on the lawn maintenance? He said, well, sometimes here at the Stanley Park Lawn Bowling Green, he says sometimes to keep down on the lawn maintenance, sometimes of an evening we sprinkle whiskey on the grass. In the morning it comes up half cut. Oh, it's getting pretty bad. It's bad. Well, you're right. They did wash ashore. You know, many of our forestry lumber companies, they transport the logs in the water in those big log booms. Well, only the outside logs are connected. The inside ones are just along for the ride. Some of them get a little waterlogged and they end up submerging. The log boom goes by and they end up washing up on the beach. But because they're no good for the forestry, because they've been in the lumber business, they've been in the salt water too long, rather than send them to the mill, they just buck them up and use them as beach furniture. They're like windbreaks. That's what they're for. Do you remember when we were in Stanley Park talking about the totem poles? I said where they're from. British Columbia, northern Washington State, southern Alaska. Do you remember that? If you go to the far north Granville Island over there to the left, we're going to be there in about 2 minutes. But first, that's the Aston Martin's the one that James Bond drives. Then we have Jaguar and Land Rover. We fund each. How much have they paid each now? $9 each. 3 9s are plus the 2 that he kept. Two have been found dead. The fate of another is unknown. NBC's Jim Persephone at Pentagon this morning with more on this story. Jim, good morning.
Good morning, Ann. Dangling off the side of the mountain at 10,000 feet, U.S. military teams have recovered the bodies of those 2 dead Navy SEALs. But the search continues today for another still missing. U.S. military rescue teams had to scale a sheer cliff and use mountain climbing gear to retrieve the bodies of the 2 dead Navy SEALs. They were part of a 4-man reconnaissance team dug into the mountains when they were attacked with small arms and rocket fire in an ambush by Taliban forces. Military officials say it appears the 2 SEALs were killed in the initial firefight. 1 SEAL was rescued alive over the weekend and is undergoing medical treatment for minor wounds. But the search continues today for the 4th SEAL who is still missing. But with his special operations training, military officials believe there's a good chance he could still be alive. What concerns military officials, however, is that there's been absolutely no contact at all with that SEAL who's now been missing for more than a week. And with the recovery of the 2 bodies today, 18 U.S. Special Forces operations forces have been confirmed killed in that time. Today, Indonesia was rocked by a magnitude 6.7 earthquake in the same area by the December tsunami. There are no reports of any major serious damage, however. The International Olympics Committee votes tomorrow on which city will host the 2012 Summer Olympics. Well, today, New York City Mayor Michael Bloomberg, Senator Hillary Clinton, and boxing legend Muhammad Ali are trying to lobby the board of New York City. Paris, London, Moscow, and Madrid are also. Đem đồ xuống hồi nào đi. Đưa mọi lên bà đem đồ bà xuống. Ông chơi ra ngoài. Cái cửa này đóng lại cái là mở ra cái gì chứ. Không có kẹt rồi gì. Ồ cái cảnh này đẹp quá nữa. Cảnh đẹp quá. Quay cái chỗ mình ở á. Cho mình ngủ hả? Để mình ngủ kỷ niệm. Bắt đầu ra đi hả? Bây giờ đi thế hả? Rồi sao một sư hả? mở chưa? Ok. Phải đứng chặn ở đây để giữ cái cửa đây. Chị Quá đi, có nhớ anh Quá không? Nhớ rồi phải không? Để cháu nhà cũng làm vườn à. Yeah, đi mà không có đi chung cho vui. Đi hai vợ chồng rồi cho vui. Đẹp quá. Cảnh đẹp quá. Núi à. Mấy cái tòa làm việc, mấy cái building làm việc á, cao mà đẹp gì thôi. Ok, mình chuẩn bị ra xe đi chơi. Super market chợ đó. Bò như 9-10 giờ nó mới mở nó quang nha. Thì bởi vậy. Bao nhiêu gì cái điện nó là bao nhiêu. Kinh he nó người ta không thích người ta bán, ở đây người ta bỏ bằng rồi. Bây giờ đi đâu? Shopping nó nằm chỗ nào đó? Cho hỏi người ta đi. Hỏi cô Việt Nam để tôi hỏi cái nhỏ này nè. Để tôi ra tôi hỏi. Hỏi vậy? Hỏi shopping nó nằm ở đâu nữa? Mall nằm ở đâu? Ở đây mà hỏi đàn bà là cái đó là good rồi. I do that at home and I don't care. Sometimes there's not anything wrong with it, but I'm all this way. I don't want to stop there. You don't want to borrow second-hand clothes from somebody. Well, I wouldn't do it for somebody for a gift, for sure. But I'm going to tell her that. I'm not going to tell her it's you. That I mean, I'm not. Maybe where Sears was a mall. Yeah, we see the Sears too.
but we see something, you know, they call metro town on that side when we pass it. And, you know, I thought it was Sealte. They had that parking space, you know, Metropolis at, I forgot what it said now, free parking. But I don't know, like the stores and stuff though, I don't know, Hồi nãy thì đọc cái chữ đó đó. Ok, về mở ra cho Thánh nể mình chứ, đi tới Canada bây giờ vừa lắm. Nhớ là quay cái đẹp. Bảo đảm máy này good lắm. Máy này màu Huy nó đúng với màu mình sao nó y chang vậy nè. Nhưng mà cũng có thể muốn chỉnh cho nó đỏ đậm lên cũng được. Để lên shop để mình quay chữ cho đều hết. Mình có chút cô. Quay phải cho đi nhẹ nhẹ vậy. Để thôi coi nhức đầu lắm. Đừng cái là tiêu. Oh, not yet. Oh, sorry. I'm sorry. Sorry. Chỉ cái đường cho cái xe truck với business chứ. Nhưng mà cái xe kia vô. Hả? Đi ngọn khác mà.
like 1A or something went that direction, and 99, the way I understood that sign, 99 South just keeps on. Next is past something. If we get up here and we're wrong, they'll tell us, I'm sure. Cái này vì chưa tới biên giới rồi hả? Tới rồi. Chưa mà. This is the visitor information where we came in, is it not? I don't know. Chưa tới. Cảnh đẹp quá. Oh, up here, yeah. Xe đông dữ vậy ta? Người tới nó bởi vậy nó 25 phút delay hồi nãy. See, that's what I was afraid we'd run into yesterday. Đây là biên giới rồi hả? That's the way I've always seen it on TV when they're waiting to come in back and forth. And yesterday it was on this side. Cái trạm ở đằng kia kìa. Có lá cờ Canada. Ta qua Canada đông quá. Chắc 20 cá phải đem ra dùng. Có súng, có đồ, có thuốc rồi đó. Mình có cái đồ ăn thì ok, tao có hộp thuốc. Chị bảo đảm chị cái cá đó nó không làm gì chị đâu lo. Mà cái nào mà chó nó sủa đang dở đó. Con chó bự dưới vậy ta. Thôi đi bỏ thẳng thắn ở ngoài đi. Để giấu chị đó. Sao cái line này giống như nó qua bên kia vậy nè, phải không? Xe đó nó nghi sao nó vô đó. Mình nếu mà mình chạy đi mình phải chạy thẳng này, mình đâu có tập vô đó. Có nhiều xe qua đó mà. Thấy xe đang qua đó. Nãy thầu không kịp cái bảng welcome tôi vừa mới thầu. See that sign said U.S. law report more than $10,000 outbound or inbound in U.S. dollars or to U.S. customs. Ở cửa biên giới Canada trở về Mỹ. Cảnh đẹp quá. Very thin. I don't know. Mình đi bên ngoài mình đứng cái trung tâm mà quay đây đặt mà hỏi rồi mình nói. Nếu mà nó cho mình đi trúng cái Ireland thì không được, không sao, sợ nó cái lane này đi vô đây rồi đi vòng trở lại Canada nữa. Oh, look at the doggies. Rồi qua nó hỏi tiền rồi thôi, nó không xét gì hết. Mà về thì Mỹ nó kỹ á. Mỹ nó kỹ là đúng rồi. Chị quá có trên 10.000 túi không? Trời ơi, Có là nó lấy á. Tới qua khỏi cái hàng rào này là sông biển luôn mà. Công nhận hai đất nước này nó vĩ đại. Canada nó cũng vĩ đại như Mỹ. Canada lớn còn Đó, thua Mỹ. xưng thấy Mỹ ra đưa quân lính ra đi khụi đó, mình xanh vậy đó, la trời đó, họ là 1 đồng mấy một lít. Rồi thế Mà vậy đó tao đâu có hiểu bởi cái người Mỹ ở nước Mỹ xíu quá. cái thế má đó Thấy cái gì cũng đo ra cái gì cũng rẻ hơn người ta mà cứ lại làm. Thế má hình như mấy chục % rồi đó, của mình đó là cái tiểu bang Arkansas là thế nhiều nhất, như Oklahoma rồi nhưng đâu có thế đồ ăn đâu. Mình đó là cái tiểu bang nghèo. Ở bên lúc xây cũng không có đồ ăn thì Oklahoma có thế đồ ăn mà
Chú ăn. Không biết có không? Có em. Nhưng mà như nó không có phải không á. Hồi nãy chắc hai con này nãy nhảy xuống cái gì phải không? Xuống cho đi biểu diễn ở đấy. Tưởng đâu là gió ấy nữa chứ. Qua mà đi kia qua đó, mục sư thấy nó nghi mục sư rồi nó đem xe mục sư vô trong nó xét dữ. Bữa đó đi qua đây thấy nó xét mấy chiếc tóc banh xà lông. Nghi mà có xuất hiện Lấy cái xe Xe mình cũng qua xong cái này của Canada. qua giờ ở Canada tôi không đó, thấy đó bên kia cũng là cái xe ở bên Canada đâu không thấy ai có cái xe nào mà lớn Chevrolet truck hay là Ford họ tuyệt đối không thấy. vì nó săn đắt. Mà chú Quang thấy không? Mình không có thấy nhiều pickup đâu. Sắp nay mình đi đông dữ rồi, lúc mình đi đâu có đông dữ vậy? Đâu quen đó thấy khách. Thế để đưa bển thâu cho về coi, gửi qua cho coi. Nãy vừa bây giờ bây giờ
Sealte nhưng mà trước em ở dưới Nọt á. Mỗi ngày đi xe bus lên downtown không. Bây giờ cũng trở lại mà với tâm trạng khác. Hồi đó đây buồn lắm. Rồi đó mình qua không có ai á. Chừng ổng đi nữa là cái buồn sợ luôn, bỏ xe không còn luôn. Giờ trở lại nha. Hết. Bây giờ tôi ra. Dạ. Thấy là cảnh cũ à. Đi đây nhớ có cái nóc nhà nào có con cua bự lắm. Giờ chắc tháo rồi. Đó bây giờ sao mình lên để cái tháp nhìn toàn cảnh luôn. Tháp này. Đó cái tháp này. Hồi đó mua vé cái 5 bạc mà giờ bao nhiêu? Lên có đỉnh luôn. Đi thang máy. Vô cái đường hầm này nè, đi cũng đường hầm này mà ra về cũng đường hầm này luôn. Nhớ hồi đó đây cái mùa đông mình đi qua nhầm cái mùa thu tới bắt đầu mùa đông. 8 giờ sáng đi học mà trời như mới có 3-4 giờ khuya nói thôi. Rồi hồi đó 30 mấy độ mà lạnh quá sao lạnh lắm. Permitted carpool parking only. Nhìn xuống cái đây cái bờ sông nè, coi nè, đường xuống dốc bây giờ xuống dốc.
xuống không. Chị ngồi xe chạy đó, chị quay nó có rung không? Tay kẹt Quay ra nó có rung không? tay kẹt chặt cũng rung á. Cái đường số 2, số 3 là song song với nhau. Đó đường số 3 rồi đó. Vậy đi đường nào? Ăn ở đâu? 3, 2 đó. Má tôi ăn tôi rồi. Vậy đó quẹo trái một khi quẹo trái là lên cái chỗ cái chỗ mua đồ. Đường số 3 em nhớ. Ở đây cũng gần gần với nhau không à? Đi bộ cũng được. Chỗ mình ăn là cái đường Jackson ở trên này nè. Dạ, đường Jackson. Đường Jackson mà chạy hoài, chạy lên chút cũng gặp Phở Hòa rồi cái tới nó Hồng Kông. Biết rồi phải không? Bữa nay chị biết rồi phải không? Mình biết. Biết. Đường số 3 ở trước mặt đây chứ hả? Em tự nó thẳng đứng trước mặt nè. Giờ chị muốn chỉ chợ đây, chị chạy đi, tôi có bấm đồ. Tới đây là Giờ mục sư đi tới đường Jackson thì cứ chạy theo cặp thôi đó, đường Jackson vậy đó là. Giờ đây là đường Gem này. Là chị muốn đường Gem này, đường 3 rồi đường 2 đây nè, giờ đã ở đâu? Xuống tới Jackson đi. Quay nè. Nó xuống dưới luôn. Xuống dưới luôn hả? Bữa đó mình ăn mình có chỗ rộng không một xíu? Mình đậu cái bên kia đó, mình đậu chỗ Hiệp Thành đó. Đâu có, không phải. Mình đậu ngay cửa luôn á một xíu. Ở trước mặt đường Jackson đó một xíu. Cái vô chợ Hiệp Thành ăn mình qua. Đường Jackson. Dạ không phải. Không phải. Bữa hôm ăn vô đây nữa hả? Có cái chỗ đậu chợ nhỏ nhỏ. Dạ dạ. Đi tới hồi đó qua sao nó lạnh quá. Bây giờ chạy rẽ phải phải không? Tôi đi nhớ cái đường thì đi lên Chinatown đi cái đó. Chạy đi Chinatown ra cái đâu đó. Chỗ mình ăn với mình mua trái cây đó. Như cái đường này mà có không? Nó nằm ở đường Jackson. Dạ, đi qua khỏi cầu rồi tới rồi. Đó. Tôi đâu có biết, cũng không có nhớ. Mấy cái đường nó cũng gần cũng là tới đây thôi. Ở đây mấy cái ở đây mấy người homeless nhiều lắm á. Homeless á. Với lại cái chỗ mà cho đồ ăn phi á. Cho đồ ăn nhiều lắm. Nhiều chỗ cho đồ ăn á. Jackson nằm chị nhớ bên trái phải không? Anh phải. Hai bên đường. Men này, đường men này. That was Main Street, but you couldn't turn right. Okay. Là Jackson nằm bên kia. Đây Jackson đây. Cái đó là mình ăn cái chỗ nào nè. Hôm đó mình ăn đường mấy mọi người nhớ không? Vậy cái đường Jackson mà đi về chỗ đao thao. Cái chợ ấy đó là đi phải đi trái, còn này là xuống dưới bé sông à. Nhớ là rút qua cầu đó. Hả? Nhớ là rút qua khỏi cầu rồi đó là tới Chinatown. Đây có nhiều cầu lắm đâu biết cầu nào. Này đi về hướng mấy sông rồi một sư ơi, hướng trước mặt, hướng Tà Lưng á. á. Hợp Thành nó chạy nhiều quá nè. Cái chạy gì mình đậu đó rồi mình mới chạy tới đó mình ăn. Hướng đó là hướng Chinatown đó, bây giờ một sư. Dạ, Chinatown. Đây là Chinatown đó. Này là khu Chinatown đó. Mà giờ mình hỏi cái chợ đó chứ mình hỏi Chinatown chỉ Chinatown nữa. Ở đây mình hỏi cái chợ Hợp Thành. Phải không, nó Hợp Thành nó hả? Ở trên đường Jackson là chạy thẳng hoài thì thẳng lên chút gặp Phở Hòa rồi cái chỗ nào đường nào? Đường Jackson, em nhớ đường Jackson em đâu sao bớt. Đây là đường men nè. Dùng sư đi đường Jackson đi. Đó là đường số 1. Đường men, đường số 1. 1, số 2, số 3. Chạy qua khỏi cầu đó tôi nghĩ là thấy cái khu anh muốn. Nhớ gì vậy? Để mà rẽ đây mày. Chỗ đường Jackson chạy lên thì gặp Phở Hòa rồi chạy tới chạy tới nữa thì gặp nhà thờ chỗ một sư Hạ. Nhà thờ một sư Hạ. Ở đây có nhà thờ ở Đào Thảo. Cũng nằm đường Jackson luôn. Cũng
cũng gần gần đó. Trước cái mấy người bông xoa chở em đi nhưng mà nhớ đường, nhớ đâm đường cái xanh. Lúc mà mình sửa soạn đi thôi, đem cái xe đi xuống dưới Cali, bắt đầu xuống dưới San Francisco, xuống Cali. Cái mấy shop mài nó kêu ở lại mài đồ nữa thôi, không ở đây nữa thì đi. Bây giờ nó lạ quá. Look for the international district on. Simply simple. Well, Go in and we it go. always seems simple, but Đây cái chỗ này anh Lạc đi lên đây nè. Cái chỗ anh Lạc đi đây nè. yeah, here's the signs now. Here's the signs start with the dragons. So. Yeah, right here. Up here because Chinatown International District to the right. Đi đại thẳng tới đó. Đúng rồi ra rồi. Đó, rồi mình tới cái chỗ mình đi tunnel đó. Anh nhớ đậu Phật chỗ này không? Đậu nữa cảnh sát kìa. Nhớ chưa? Giờ mới nhớ. Hỏi mày từ đâu tới? Dạ, chui vô đó đó. Thì bởi vậy, đây mà anh chưa nhớ, tôi tới đó là tôi biết cái đường anh Lạc rồi. Hỏi mày từ đâu tới vậy nó? Đâu có dám nói cần sò đâu, nó áo thao. Jackson mà chạy ngược lại thì đúng, hồi nãy mà chạy đường này là chắc anh thấy I không? think this is the construction area where they had the police and you stopped and asked directions. Yeah, right there where I pull over Yeah. here. Mới nhớ đó. Ask how come you park in that spot. I told him, he said, where you come from? I said, I didn't see Arkansas. I said, I'm out of town. I don't know my way pretty much. He said, well, you make yourself a parking lot. Pretty good parking place or something like that. Now your door didn't shut. Yeah. Và kéo lui lại. Ok rồi. Cái đèn báo nó bờ 10 chưa đóng, bờ 10 chưa đóng. Metro nè. Dám chỗ này em nhớ là em có đi rồi á. Này đi xe lửa nè. Đi xuống với metro nè. Đường 5 nè. Dạ, đi xe Đường lửa 5 với nè. Thành đó. Mà không biết Tôi nhớ đường 5 mà mình biết chỗ này nè, nhớ không? biết ăn chỗ nào. Cái hướng này là lên dốc không đó nha. Đúng rồi, tới. If we come down here about 100 more times, we might find our way around pretty good. Giống mấy cái tiệm này. Khi tôi đi vừa có cầu nữa đâu. Có. Nó có nhiều chỗ ăn lắm rồi. Đi trở lại chỗ cũ anh thấy có bưu điện nhỏ nhỏ mình tới trước ấy nè. Có bánh mì đồ trong đó đó. Rồi cái tiệm Hợp Thành mình đậu sao đâu chỗ này nè. Cái khúc dưới là bán vịt quay ở dưới á. Nó thúi chỗ kia kìa. Qua bên kia sau này tôi mua bên kia. Đây nè, Hợp Thành nè. Muốn vô đây đậu không? Đó, rồi cái chỗ ăn này nằm bên cái chỉ đậu mình ngay ra là mình ăn cái khu bên kia đó. Rồi bây giờ vô đây mới đi vô chợ mới hỏi chỗ nào ăn này ngon. đủ thứ hết đó. Chỗ nào ăn ngon phải quà, chỗ nào ăn ngon đâu. Mì Phở quà là có chạy. Phở quà ở đâu kìa? Phở quà chạy tút. Chỗ này nè mà. Mới đó. Ba ai ạ? Đây là cái khác. Thành đó. Thành đó là
Em thảo á. Bà già. Không chưa biết là bác qua đây mua tiệm cả triệu rồi, đã giàu rồi. Ôm má em không. Ở Nguyên chị biết ra đồng hồ Phước Thành không? Dạ. Đồng hồ Phước Thành không? Tiền Phước Thành á. Thành. Đồng hồ Phước Thành là đường Hùng Vương á. Đường Hùng Vương. Nhà 4 tầng, 5 tầng đó. Phước Thành. Quên à. Quen thì trừ chắc em đi lâu quá em cũng quên rồi em không có nhớ nữa. Chị mới đi không mấy đêm mà. Dạ nhưng mà em ở trong từ nhỏ đến lớn, nhưng mà khi mà em lấy chồng rồi đó thì chồng em chỉ con mà anh đi đâu thì em đi theo đó. Rồi đâu có hồi trước á hả? Dạ học trường nữ á. Rồi sau này cái em không có đi học nữa. Dạ. Rồi bây giờ là má em hồi trước đó là bán chỗ cà phê Kim Đô á, anh biết không? Liên Liễu đó. Dạ. Má em chỗ đó. Xong rồi từ nhỏ là sống với người Hoa không à. Dạ. Rồi má em thì có 4 người con thôi, 3 cô gái người trai, mà má em đó là 78 tuổi mới mất, là vì ba em chết khi đó má em mới có 24 tuổi à. Mà ở vậy nuôi mấy đứa con. Bây giờ em 57 tuổi là em là con út á. Đâu ha? 57 tuổi mà em có 9 người con. 9 người là cái cô nhỏ đó là con út á. Cô đó là năm thứ 2 rồi đó. Cô này là con út, mà cặp này là cặp sinh đôi, sinh 4 thằng 5 cô. 4 thằng trai. Mà con đầu em là 38 tuổi. Con trai đầu á 38 tuổi. Nhưng mà chồng em hồi trước làm ở tổng nha. Ổng ở đâu là em ở đó. Đâu? Dạ. Ông đặc biệt. Ông đặc biệt là vậy. Em cũng không biết nữa. Tôi biết là cảnh sát của ông xã chị hồi đó ở bên chỗ nào? Cảnh sát hả? Mà em biết là anh Hàm nè, anh Tường nè, hồi đó ông tá làm đôn nè, rồi những là mấy cái ông chú của ông là hồi trước là trừ ông trung tướng Lữ Mộng Lam, Lữ Mộng Chi, chú. Ủa, tôi nghĩ gì bạn có biết cho cảnh sát, cho cảnh sát cho biết giáp. Cho đó. Cảnh sát Long Thao đó, đi Long Thao đó. Anh Thao biết. Biết không? đây hả? biết anh Thao hả? Dạ. Thao ở Chị tên gì tôi nói là gì tên gì? Anh tên gì rồi nói đi. Lô Cao Xuân Lô. Cao Xuân Lô. Ổn cao. làm bụng ngon quá đấy, không nổi chắc còn cỡ cái gì vậy ta? Nói quen rồi mình không có khiếu nại. Cho nó nói 7 món mà dọn cho mình có 5 món à. Có cây xăng mở kia luôn nhiều nữa. tiệm. Cấp cây xăng lên. We went to California. I saw that Đồ của Sealte á. 31 different kinds. I said, 31. man. Anybody get the Seattle map? I don't know what Seattle map you're hunting for. Yes. Ice cream. I know 7, but 31 I don't know. Yeah. Me too. You know, I was a kid and I said, wow, 31 flavors. I can't even think of that many. We used to have one at home. Now we just have Brahms. We don't have Baskin Robbins anymore. Cái con đường này em đi á, trước cái cầu đó đi làm mai đồ đi ở An có cái cầu đi bộ trên
Nhà mình với nhà cửa này thì chắc cũng đâu có bao nhiêu phải không? Làm sao mà nó chịu được? Thấy vậy nó mắc lắm đó. Khúc này nhà Hoàng nè, kế bên bác sĩ. Ngủ hả? Mình ra cái ferry này đâu. Đi chờ nào? Hay là phải đi bằng Về hả? Qua mà rút điện cá đây chưa? Đi hết cả nhà luôn hả? Dạ, điện đâu. Phải đứng ta nói đường đi trong cái miệng mình là đúng. Không biết đường hỏi riết cũng ra. Ôi cha, coi con chim nó xa cái gì một xứ của nó ba nó miếng gì bự lắm coi kìa. Rất là hả? Đội đang ở Sealte. Mà nó đi Canada về rồi. Viết đây được viết đi chơi. Viết đâu? Ai có viết không? Có nè. Đi Sealte mà nó đưa con quá ra phi trường. Biết không? Rồi ba đâu? Nó phải viết dùm cái đường ngay, không có đường là thôi coi như đứa giả xong rồi chết ngắt rồi nha. Nói ba qua lấy thơ cho bà nội nha. Qua lấy thơ. Rồi lấy thơ của ông nội đem vô nhà. Nói ba Quy mấy câu vẫn điện lấy thơ trong nội. Mình nói Nguyên cầu. Anh điện nói chuyện bà Mười không? Nguyên Bà hãy lo bà Mười đi. Nó sẽ sao yêu bạn tránh mà nó nhớ. Dặn cái gì để nhớ thôi. Nó nhớ. Ăn điện khỏe hơn. Mà đó. Anh nói Quy nha. Bây giờ nó vô chạy Jackson phải hả? Gặp nói Quy lấy thơ. Lấy thơ vô cho mà. Đã trái. Đi chợ mua đồ ăn hả? Đó ông già không thấy đường. Ông già đi đại luôn. Đi qua đường mà đi ẩu quá. Không phải cái đó đèn xanh mà đi. Chà. Hồi ông đi tới, mình đi tới á. Chị quá chị có ơi, phải chị đó. nữa chị còn đi. Là trái đây nè. Trái đây nè. Hội đồng Bỏ thẳng ra hội đồng gì chị quá đi hội đồng khi mà một sư đọc cái đường này nè, mới đầu là nó kêu trái. Đại lễ giáo hạt mà Ở Lost. Alaska hay là Alaska quê gì đây? This is Jackson right here we're on. Dạ, đường Jackson là đường chạy đó. Thứ hai về. Thứ hai 11 tây. Thứ hai bảo về chị chơi mà đi 10 mấy ngày. Bỏ ông chồng ở nhà. Vậy thôi vậy con. Bây giờ nó giống như nghiêng qua bên cái sợi. Chỗ này khu này cũ lắm. Nó cắt nghiêng Quay về chiếu cho ông luôn This is coi where ông that nhớ. girl brought us the other day. Metro. And this is should be the train that goes down under the city. On City. Cái này nó giữ lại cảnh cũ á, nhiều cái nhà cũ kỹ mà nó không có đập ra. Alaska quê. Hôm nay bọc sư nói chuyện với anh Trúc rồi hả? There should be signs up here. To the ferry, right lane. To the ferry, right lane. Right lane. Alaska. I don't know, but I just see that sign. Chạy xuống cái chỗ bãi biển á. No. Right lên here. Just keep going straight. See the sign in front of us that says Bainbridge, Bremerton, right lane? Thì nó để cái phà kìa, một sư đấy, xúc phà đó chứ. Để cái xa đây nè, thấy đây con nữa. See the sign for the ferry?
Go to the right, right? Đúng rồi đó. Well, I guess it shows Đi either xa lộ way. rồi, chứ đâu đi đường Alaska Go đâu. to the right. Này là phải đi See. đi xa lộ rồi. Right see hả? It shows either way. It shows back and forth, so I'm not sure, but Để coi đi xuống chỗ nào, đường này có xuống được. Thấy cái sai là nó để xuống cái phe đó. Cái này cái right lane. I don't see anything now, so I don't know. Right If you here. no, I don't know where you go now. I don't see any sign. Just go straight. No. If you go back right, you're going to go back toward town for sure. The ocean should be on the left if you wherever, but I would go straight. It didn't say just keep turning right. Just go. Okay, now it says next left. Next left. Do ferry, next left. Yeah. Left here. Yeah. Rồi, to ferry there. Okay. Nó làm kiểm cố nội để tới cái four-way không có cái gì hết. Một Không xương biết tới đây nhưng mà phải đi tìm đường. Đó. Yeah. Mà cái đường đó bản đồ nó không phải đi Alaska. Thì bởi Mà tới đây mình đang thấy nó đi xa lộ. Không thì có đường nào đi tới cũng được. Nhưng mà nó chỉ á, tôi nói cái lối nó chỉ đó, một sư tới cái quẹo vô đó mà keep ra cái tới cái stop sign không thấy gì hết. Nhưng mà không biết mình chạy đi thẳng thì có trúng không? Chắc tôi nghĩ chạy đi thẳng tới đó tới á. tại khu đào thao. Vậy coi chứ là còn luôn không nhớ không còn nhớ. Nhưng mà hồi cái chỗ đi stop sign đó, hồi nãy tôi nghĩ mình chạy thẳng xuống nó cũng tới ferry Nó rồi. cất mấy chỉ mới. Là chạy theo cách tiên đoán thôi chứ đến đó là mất cái sai rồi. When you turn, I see the sign that says to the ferry's right lane there too. Dạ, khi mà một sư quẹo là phải nằm bên phải á, cái chị trụ bên kia có cái sai nữa kìa. Đó, xuống tàu. Ferry ra lane. Bên phải. So all we did was go around the block. mấy giờ rồi anh? Turn right. 6 giờ rưỡi. Now to the ferry's left lane. Đây mình về nhà, nếu mình xuống tàu mình về nhà ba mấy tiếng tiếng. Không. Chắc nó free parking là mấy cái chỗ này nó free. Tới đây chưa có xuống ferry mà cái đó free đâu. Sáu rưỡi hình như có 1 chuyến mà. I don't know if we want to go on that one or not. All I know is we want to go on the Bremerton, something like that, Baines Bridge, whatever. I think that when we go in, so should be good. Oh my. Let's Ferry see. Left lane to Bremerton, Bain Bridge, left lane. If you go on the right side, you're going to go to Victoria, or if you go straight. So do we turn here or we stay? Left, go left. Stay in this lane and go around. Left right here or left? Go around like you're going. See the sign? And I don't know where now because I'm not. Yeah.
Yeah. Cái terminal. Cái đường này cũng ra được á, mà đều cho mình ra. Trong bữa trong phần gì mà trong xanh cái làn vàng 2 làn mà. Ở đường này cho mình ra, không cho ra bắt mình chạy vậy. Bắt mình chạy từ dưới kia chạy lên chứ đâu có chạy ngang này. Hồi nãy Jackson cũng ra thẳng đây đó, mình đứng đó mình thấy biển, mình đi vậy thôi. Mà đây mình không có ra được, đi theo xe. Giờ xuất phà mình đi bộ qua chứ hả? Giờ xuống thì quay đã luôn, đi bộ. Cho đi bộ hả? Cho đi xuống phà chị lên lầu. Không phải phà nè. Lúc chừng bãi cái áo xuống dưới sông á, dưới biển á. Tối quá vậy rồi con có thấy không, có ra có rõ không? Hỏi đứng ngang qua coi nó có căng không? Đứng dây qua dây lợn coi nó căng không? Nhiều khi nó bị con slide á. Qua, đứng xích qua đây coi. Nó rõ chưa? Rõ rồi đó. Rõ rồi. Lý khai đi. Đi con. Dạ. Okay, I don't want to go downstairs. If you want to go downstairs, you can take it. Rồi. Thank you. Nó cũng muốn gần hết rồi trời chứ hả? Thấy mặt nó thui à? Thấy mặt nó thôi mà. Nó này cái đỏ. Tắt chưa? Chị có đi ví dụ đâu mà chị Thấy cái mặt nó thù à? Luôn á. Thấy rõ. Thấy người nhưng mà tối. Về sáng á. Tới gần. Chị quay cái này cho tôi được, cái này sáng nè. Sáng thì rõ ha. Đẹp quá ha. Đẹp quá. Ở nãy đứng kia tới hù à. Cố biển. Rồi xong rồi. Quay mấy cái xe này bây giờ tới xuống này đó. Xuống mình đi. Đi cái cạnh. Lạnh là đứng ở ngoài mà nãy chạy lên nó mũi tàu nó ghê quá.
thấy sáng. Mấy cảnh hôm sau đẹp. Lên chưa? Đúng rồi. Okay, you want to go straight ahead. I think then we go through that Hood Canal Bridge. I think so. Maybe not this way, I don't know. One for 104 west. Okay. Still got to go over the bridge. Yeah, but So keep an eye on 104 West. I guess still is. No, it's coming out. 104 West, it said straight ahead still. So West straight ahead. I thought so on that sign. No, it says east there, so that this, yeah, because here's the bridge. Well, one side said straight, the other one said, Cầu có sông nữa. yeah. See, I told you sometimes I'm wrong too, so. But you remember we crossed here. Yeah. When I never know, Sarah. You see how dummy I didn't see that bridge a while ago. I didn't look. I just saw that sign and it's pointed straight, but then I guess it meant straight to here, and then that other sign on the other side said go east straight. Yeah, I remember that. I said that I am good. See? Don't taught me anything, what I say. But I can remember that. Water's choppy. I think usually for me it does better to try to remember landmarks than it does to remember the signs. To know what goes where. I remember landmarks better. Clouds on the mountain. Mày đến đỉnh núi. Vào này. Làm bên kia cũng sức. Nhưng mà Làm thêm bên kia. Okay, now that we look for the road,
mean, I know it's a ways yet, but They keep going and looking for the town first. That's Oh, where they see that. I don't know if I had two. Cái ly với 800 cái này. Tiền đêm nữa. Thành ra tôi để ngày mai tôi chở gì. Ủa mà phi trường tốn tiền đó hả? Khách sạn thì phải tốn tiền. Thì bây giờ đến đêm nay mà anh chị ở ngoài đó đó rồi phải chỉ lên thì rồi ai đưa chị vô phi trường? Ai đưa đâu? Nếu mà chở khách sạn thì có xe ở trong khách sạn nó đưa ra. Có đưa đâu? Taxi đưa cho Không mua xe buýt đó thì Nó để trong cái tờ báo đi kìa đây kìa. nó đưa ra. Có tới cái Queen gì rồi đó. Chưa đâu. Queen Sea cái gì đó. Cái thành phố đó nó còn gần tới rồi, mấy mau nữa. Mấy bao nữa. Tại vì đi lần đầu tiên thì thấy sai. Rồi tới cái này một. Ai gì chứ? Bởi vậy. Còn chuyện đó không kịp đâu mà chuyện Đó nó không có dễ đâu, bởi vì nhiều khi ngồi với mục sư tôi không có dám cử nữ với mục sư, nó chỉ cái gặp nó mà nó chỉ tầm bậy tầm bạ chỉ tầm bậy tầm bạ là tôi số với tôi. Nó biết chắc mặt mà tôi thì mà nó giảng sao tôi đi vậy à, tôi chỉ ngồi tôi ăn cục dưa rồi tôi lái thôi. Đi từ đây đi qua Atlanta đó, mục sư biết ông già bà già đi nữa tôi cầm cái tay lái của mình thôi, không có ai thế. Mà tôi không có rộng lái. Dạ bây giờ sự cải tiến không có ngừng cao quá đi tiểu mà không biết không có dám cao mình ngừng mà chạy ngồi sự nghe ý thí đằng sau là rồi đó rồi có hỏi thăm hai ông bà cái là qua đi đâu? hả đi theo là tại vì hồi xưa giờ đâu có ai chở ông đi đâu, tôi với đi đâu đi Florida hay đi đâu chở đi năm Rồi đi Florida thì chở không đi à? năm nào đi vacation Florida cũng chở đi, nhưng mà năm rồi không có chở tại vì đi đám cưới đó. Quan dân sinh đức. Xong quanh quanh mình cũng ra đường này vậy chút. Hả? Đây nè, một này. Bởi vậy nhiều cái đường này chỉ không rành á, 101 thay vì chị đang chạy cái đường 104 á, cái tự nhiên nó đổi qua nó không còn 104 nữa mà nó lại 101. Cứ ngồi trên xe tôi suy nghĩ mấy bữa nay mà tôi không dám hỏi nhau, tìm được nhau tôi hỏi người. Bây giờ tôi mới được giải đáp. Có gì đâu, bây giờ có internet đó, chỉ có lên cái là kiếm được thôi. Không nhận cái đó hay lắm á, cái ông mà Thiều đó chắc chị Mười không biết đâu. Xưa đó là ông ở Fort Smith này đó. Phố nào là tìm ra. Tìm ra Đặt ông lái xe. Để nó sắp tới rồi chị đến rồi chị thấy là chị chở. Nó có hình nó chạm đảo nó trộn trổ tùm lum hết cho mình đi ngang qua mình có mình không biết. Khỏi cái chỗ này nữa thành ra cũng 5-10 phút gì cách chỗ này nè. đây cũng là Chị có đó mấy cái trụ nữa không? Mấy cái trụ trước cái nhớ không? Nhớ rồi. Trời ơi, bữa nay nó no rồi, xe không có chỗ đậu rồi, casino no rồi. quá xa. Bởi vì mình có chừng là vợ tôi nó không biết là nó cái
left Beverly Road before cái town, there là F từ cái town đó. Toàn cảnh luôn. Em không thành này. Chị ăn về chỗ quẩy á, ăn này không, chị ăn về chỗ quẩy chị chấm với cà phê. Đó là ăn chủ quẩy bà mua. Bực quá đi cái tay nó cao quá, tôi làm nhiều đồ. Được Phong hả chị? Được Phong hả? Được Phong hay sao? Không biết. Bà đi xử lý cái chưa hết. Đụng cái anh cao. Tôi nghĩ tại vì mình lớn tuổi thì bị Phong anh Khoa. Tôi nhiều khi cũng vậy, vợ không lên, tối ngủ nửa đêm phải gác cái gì quá. Tôi nói em làm nhiều cái phải sáng rồi gì đi già bữa hết. Hồi đó mình còn nhỏ cả tuổi này thì mình mua đâu. Mua ở đâu chị hỏi mua ở đâu? Bà hỏi mua chớ quậy ở đâu chị? Đâu có phải tôi. Em mua ở chợ. Quá mua hả? Ăn đi. Không được. Em để chị Mai ăn. Để đi chị Mai ăn đi. Bực em sắp tiền trình. Tôi làm cơm chiên cũng ngon, chả giò cũng ngon lắm nè. Đủ thứ á. Mà gì để tay gì để làm gì được. Thì bởi vậy. Bữa nay tôi tính làm cho mấy cái làm gì? Cái bưa ra phút pizza có nghe qua phút pizza. Chưa. Bạn ngon lắm. Thôi mà cái tay chị thôi chị đừng có làm. Nó ngọt. Bây giờ nó đau. Thôi đừng làm. Đau quá đừng lại. Cô nói chị Mai nghe đừng làm. Mai đây bà 10 ha. Trưa nay bà 10 chuẩn bị bữa cơm mình ăn. Chiều anh Quang chuẩn bị phở. Anh mới về, tại chiều anh mới về biết không? Mình ăn phở đây nhà mình luôn, còn trưa nay anh không có dành ăn cá được. Ăn cá. Cá là diện ngồi nó rồi đem ra đây ăn cơm trước khi đưa chị ra thị trường, tôi đưa ra thị trường. Đừng làm, chị đừng làm đó. Đừng làm. Chắc mình phải làm sớm đúng 12 giờ là để ba đi. Qua đây là đi tắm, ở cái nơi nó lạnh vậy mà nó có cái hồ tắm. Nước ấm rồi nước nóng thiệt nóng mà ai mà muốn lạnh thiệt lạnh là tiêu giò luôn là ra ngồi tắm xong rồi về chỉ làm pizza đó mà pizza cái đó hả? không phải là cái đó cái còn cái này là ngọt. Pizza ngọt. Chị làm bằng bột. Làm bằng bột làm cái bánh xong rồi ha. Cái rồi cái mình cắt trái cây á. Đủ cái trái cây cắt nhỏ ra. Học cái đó về làm Làm nhiều người thích ăn lắm. Tôi làm mỗi một lần làm 2 cái sửng lớn này. Dạ. Đó muỗng trong cái ly á. Cái này ngọt, cái này ngọt. Ngoan thôi. Này. Xong khi thì Good morning. morning. I gotta open those blinds up pretty quick here. Can she quickly take pictures or? Yeah, she likes a big picture. I see well. Okay, go. Chị biết trời vậy mà làm lẹ đi. Không có làm lẹ, người ta không bằng lòng người Mỹ, người ta không có thích thì thôi đi. Không chụp ông chụp nãy giờ quay ông hết trơn rồi chứ ông đi ra là nói nãy giờ chĩa mãi ra. Để chị ông gửi dĩa xuống là thấy tức cười luôn, cho coi đã luôn. Có quay ông là Đó, nãy đây giờ đây. ông chắc nãy đi ngang ông bóc bụng. Cái gì đó kìa người ta đi ngang cái gì dỗ luôn. Đây nè, sữa đường này. Uống sữa này hay là sữa bột? Sữa bột. Sữa bột. Sữa này là cái gì? Sữa đó là Sữa để nó uống cà phê. béo. Có thử không? Chút xíu. Thử em có sữa bột. Sữa nào cũng được. Thử chút xíu lấy cái muỗng nhẹ sữa bột. Đặt cái cây nó khỏi giận nó. Lấy cái muỗng mà không có uống nhiều đâu. Đó. Có người không có thích là tại vì nó có những cái mùi thơm để uống cho nó tận giờ cái này nó ngọt sẵn tôi mà ngọt sẵn như tôi cũng không bỏ đường nếu mà ngọt sẵn ngọt được không sữa bột không phải không khỏi không được. Ủa không đi hả? Đi là anh đi rằng bữa nay á người ta tính dọn vô tại ông cắt cái nhà cho mướn đó rồi có người mướn rồi bữa nay người ta đòi dọn vô mà ông chưa có treo cái màn treo cái này nè ông phải đi làm. Ủa cắt nhà rồi cho mướn nhà mới cho mướn sao?
có ổng có mấy miếng đất ổng tính cắt tròn tròn ổng mướn. Rồi còn cái đất khác ông mua đó thì ổng cắt ra thì bán. Ở đây mà nhà cho mướn vậy là tháng bao nhiêu tiền? Cái nhà mới như vậy đó là nghe ổng nói 1.200. Ở đây đó mở đây còn ở 5 tháng ở dưới nọ mình cho người ta mướn nhà ở nọ có cơ hồ ở mấy chỗ phan khác nguy hiểm lắm cô mà. Không biết ở đây sao chứ thường chỉ cho mướn nhà tùy theo người họ ở họ phá nhà đó. Ở đây cũng vậy. Mà mình cho mướn là mình không có tự nhiên mình cho mướn. Mình cho cái người ta chỉ chuyên cho người ta mướn nhà. phải deposit. Có hay riêng Tết nó mướn có gì nó ký con trai với Tết hết chứ. Hơn là không được đó. Nấu nướng mà đen rồi không được. Ông nói ở đây mà chỉ cất nhà mà chỉ đổ cái này mình xi măng là có cái nó bán, có bán để làm thành gỗ gì vậy. Ở bên tươi nhà đó là người ta mua nhà là người ta có cái này phải cái foundation phải làm xi măng. Vậy hả? Gỗ là họ không thích đâu tại vì nó bị mục với lâu ngày đó nó sụp á. Vậy hả? Còn xi măng thì nó làm nó vĩnh viễn. Ôi cái nhà như vậy người ta cắt trước mình á. Có khi trăm mấy năm cũng còn vĩnh viễn. Nhưng mà ở đây ông nói lại đây cái khí hậu ông nói ở đây mà này xi măng là chỉ cắt nhà chỉ có foundation cái chỉ bằng concrete rồi. Mà chú nói nè, tại vì mỗi một người có cái quan niệm chứ chú thấy trong nhà ở bên dài dài thì ở Portsmouth là mất đất 100 mấy chục năm 200-300 năm có rồi nhà dùng tốt nhà nhưng mà nhiều khi chị vô nhiều cái nhà nhất là nó bị thường là chỗ có restroom á phòng tắm rồi đó là ban ngày nó là ẩm ướt nước xuống nên là nó bị rot. Ở đây giờ bị lần mà tại sao cái người mà để cái bồn tắm á nó để cái bồn shower pan nó để cái bồn tắm ở dưới á nó đeo cái shower mà tại vì manufacturer defect nó có cái đường dây cũng như nó nứt á thành thử ra nó chảy nước mà chảy nước mình không có biết cái tới chừng biết được thì nó ở dưới nó lủng lỗ rồi và cái ổng phải vô cắt cái xích ra rồi kéo cái thêm ra rồi phải làm rồi thì lâu lâu nó có lần vậy thôi tới đó manufacturer defects. Dạ, dễ bị nó với nhà mà con nít đông rồi tắm rồi đó phòng tắm ướt á. Chứ còn thường không sao đâu thường thì chị bên đó tôi thấy ít cả các nhà 2 tầng lắm tại vì mắc á. Nhà thường ví dụ bao nhiêu square feet là thường mấy cái nhà mới bây giờ thì có nhưng mà ví dụ 4 phòng ngủ 2 phòng rưỡi tắm hay là 3 phòng tắm gì là cũng ở dưới á không có lầu. Nhà cũ xưa lâu mới có một cái nhà tốt chứ còn nhà cũ xưa sống bây giờ nhà mới nhà thường cũng đẹp cũng có kiểu. Thì bởi vậy ở bên tôi là họ các nhà gạch nhưng mà nhà 1 tầng không à không có 2 tầng đâu. Mà cái thằng én gì đó cảm ơn Chúa cho nó khi giống như là tự nhiên nó giỏi nó én gì đó nó có 19 tuổi nè nó quạt trong nhà này rồi đó phụ ba nó cắt á nó vẽ phụ ba nó cắt mà nó làm hết á mấy cái cây rồi đó mấy cái nén phụ nó làm giỏi lắm còn Chúa con cho của bà là cái thằng mà 19 tuổi đó chị biết ba cái trim cửa rồi này là nó làm hết khép rồi nó cũng làm luôn á. Nó vẽ lập lăng rồi nó làm luôn á. Ai có tiền nhiều quá chứ ba vậy tiền của thằng con nó đó ngày qua ông nội mướn nó làm ông nội mướn nó đi lấy gác bỏ lấy truck 2 chị em vô cái hỏi nó bây giờ mình muốn ông nội trả này đi lấy tiền còn nó đứng làm sao ông nói nghĩ thôi 5 đồng được không? 5 đồng rẻ quá cái rồi cái nó xuống liền nó nói 5 đồng rồi nó còn xuống thôi 3 đồng 3 đồng cái ông nhận thôi bây giờ gì đi
mày một đồng, chị này 2 đồng. Nó nói thôi, người 2 đồng đi. You want some coffee? No, thanks. So what time is, somebody has to go back to the airport or something? Yeah, the pet, they're going to take her to 12 o'clock today. And then we stay here till tomorrow. We let. Vậy là mấy giờ mới đi? 12 giờ đi. Đi vào ăn cơm mà nó cơm mà sung sung. Khó lo cái đó đi. And So what time should she go to the airport? 12 o'clock, the picture is one. Oh, She wants to get us from Australia. Australia. She wants to Australia. She been went all over the place. She always travel. She travel. Where we have meetings, she goes. She gonna went to another one in California, starting Saturday, where she hit. oh yeah. She used to live in downtown Seattle when she first came, 5 months. I don't know, couldn't find a job or whatever, you know, so she came to Arkansas. Oh, I'm gonna stay in Arkansas for a while and then. Yeah, she's still over there with us now. Oh, Yeah, but first, when she first came to the United States, that's where she stayed downtown Seattle. Can she snap the picture of us? Ông kêu rồi đó, kêu cái xuống nó lại chụp bò đi nào. Kêu cái xuống hết. Nobody has good hair. Yeah, I didn't have to take a shower. Kêu ông bà mục sư ra chụp hình. Ở một bên là cái bọt cá hồi tối rồi em. Ở dưới này để giúp thế Kêu xuống nhanh nhanh đây. Nó kêu ông bà mục sư ra rồi cái mình chụp một vài cái uống cà phê ăn chút đỉnh đồ. Cái đẹp quá ta. Ông đi lên Cạnh nhà chị quay đẹp lắm á. Ừ. Wow. chuẩn bị đó là ok. Bởi vì mới kêu ra sớm. Chị chụp mình rồi chị để ổng. ông bên cạnh trái đèn mở đèn. Chụp tới quay muốn quay thì quay, còn muốn quay. Em sẽ gửi để tôi hát hồi đầu về dĩa DVD cho chị con. Em coi như là cũng phải gần 20 tiếng á. Anh xách máy đi là anh quay không quay thắng luôn với lại. Chị Mai biết không? Chị Quá này là chị quay phim là xuất sắc lắm á nha. Dạ, chuyên viên đó chị. Chuyên viên đó chị ơi. Chúc Chuyên viên điện ảnh đó. Mới là gì? bà quay rành vậy lắm á. Bà đi đâu bà cũng quay phim hay là về ổng, bà kêu ổng vô computer để mà thâu ra đó. Em thâu lấy luôn, em sang lấy luôn. Làm luôn. Em cái nào không được, em kêu ông không làm. Ông chở ông chở đâu ông ngồi sách rồi với lại nhờ đưa Huy con xưa nè. Dẫn đi mua cái máy này, dẫn chị cách sử dụng nó coi xuống rồi. Chị Quá chứ. Các mục sư ra chưa? Chưa đâu. Thấy anh chị trước đi. Hello. hello, howdy. Đây. Chị chụp sao cho đẹp thì chị chụp xấu là tới. Rồi kiếm cái đứng nữa đi. Đừng có lo, không bao giờ rung hình. Cho chị cái đứng nữa đi. Cái đứng đó hả? Ừ. Mười qua Không, anh chị không à, chụp cho anh chị đi. Còn mình thì chiều chụp chút nó chụp được rồi. Chị máy vô anh. Cho anh chị đứng cái nữa. Stand up, bà ôm nhau đi. Stand up bà. Bà ôm nhau. Wow. Ôi, beautiful ha. Cái này thấy vậy là ở ngoài đó mà không có rõ tại cái phòng. Giờ chị đứng lên tôi này. Đó phải được không? Thấy nửa người này ha. Ok. Mai tôi mất tự nhiên hết nè. Múa chỗ là chữ đó không? Là sĩ đứng đâu nó cái nữa đi. Boy, I wish I had about a week or two, you know, stay, follow you around, see what you do. Yeah. Đứng trước cửa nhà không? Chị muốn đứng đâu đó đứng, chị tùy chị chọn chỗ à. Đứng trước cửa nhà lấy toàn. Chị thích đứng cạnh nào đó chị đứng. Trước cửa nhà toàn cảnh cửa nhà. Trước cửa nhà đẹp. Thôi thì để cho người ta đi làm. Tới giờ chưa? Anh mấy giờ đi? They want you to go outside. Phải what time? What time you go to work?
What time do what time? Nay chị mới bước ra bạn xưa ra đây quay luôn. Ok. Bà mục sư có qua bên đây chứ, mục sư qua bên đó mà đi ở ngoài mà quay vô nó đẹp mà ơi. Cái khí hậu không được tốt. Đẹp. Sáng á chị. Được không? Ok. Yeah. Thank you. Chút nữa mình cũng phải chụp ra lấy hết cái nhà vậy đi, bao sư chụp lấy hết cả nhà. Để lo cho ông ăn trước đi chị. Thì có cái gì đổ cái này không hay là để Tôi quay nhẹ nhẹ, đừng có đứng mình di động, đừng có quay từ từ cái bao bây giờ. Để xuống đây. Tháo mà đại đi mà để tôi trả cái này đi hả? Trả cái gì mà trả? Em sợ cô này. Bởi cái tôi có mua gì cho ăn hết trơn. Trời ơi. Chị nói thiệt á. Chị không biết nó, chị không có nói dối trong lòng, chị biết nghe nói là dạt lòng cô đâu, nhưng mà chị thấy chị về đây á, chị thấy nó nghe chị nói thiệt đó. Chị ở trong chỗ con nó được như cái này nè, chị mừng lắm. I got cleaned out. Tắt rồi. Đó. Được rồi. Không coi ngồi nữa. Ngồi đây. Một cái. Thì lúc khi người ta nó viết thì người ta luôn. Vì người ta không có ổng không. ổng là không cần có chữ phép, nó chỉ có cái sáng kiến có vẽ là vậy thôi. Ở đây không có cần có để phép quá trình, chỉ có công thức cho quá trình. Cho quá sẽ đi one to come up with it. Yeah, actually, this is kind of out of a magazine, but he drew it all up, and then, but then we had to go to it. We had to get it engineered. We had to take that so that we make sure that it's structurally strong. Có cái mẫu sẵn, có cái mẫu của cái dự báo, rồi nó sửa lại, rồi anh phải muốn engineer, coi để cái installation even not snap. What's that? Oh, no, foundation. Underneath, down on the basement, cement floor. Cái này không, cái này bằng gỗ, nó còn một tầng dưới hầm nữa. Cái tầng dưới hầm nó bây giờ 2 phòng ngủ, nhưng mà cái ông mà hồi hôm chưa gặp á, ông ở cái hầm bước qua thì ông với vợ ông mới gì á, cái gì đây làm trợ điện. Ủa, mở lửa rồi hả? Yeah, 2 phòng ngủ, 2 phòng tắm. Mở lửa cháy thiệt không? Tất cả Nóng tất không? cả là 7 phòng ngủ. Này lửa điện hả? Lửa điện đi chị ba. Ồ. Không, chị ba mở. Em đâu biết đâu. Bởi vì mà mỗi phòng cái tắm vậy hồi xưa là bãi giữ mấy người già. Mà nó cháy hết cái cây này.
Không, nó không cháy. Cái chỉ dầu đó. À. Tại vì em đang để camera hay lửa. Đừng quay. Chị đừng quay. Chị đừng quay. Coi. Nó cháy hết cây này không? Không, nó không cháy. Cái cây đó nó nhị hoài. Nó là cây giả mà. Dạ. Oh yeah. Không ga mà. I just got Xài to ga. put those Đúng blinds rồi, up. xài ga. Mà cái cây này bằng kim loại. Some other guy. Không biết nó làm bằng gì, biết nó mua cái ấy lò sưởi cái nó lợi. Chị thấy ở trong ngò đốt vậy không? Thấy đốt mà em mình đóng thiệt ha. Ông Jerry ông ăn được cá không? So what time? Tomorrow what time do you have to leave? Ông ăn được, ăn được nhưng mà Ông không có thích giờ cá. ăn cá ăn cơm mà. Dạ. The airplane leaves on Được mà không sao. Nhưng mà trước giờ mình nấu nướng thì theo lời chú Quang nói nhưng mình liền học mà. Mình đi dần tiếp thì mình đi dần tiếp đi. Mình có gặp tiệm gặp quán gì không? Bây giờ mình ăn cỡ chừng 10. Cái trường đâu đi sớm này. Vậy thì bây giờ mình á ăn cái gì ăn là lẹ chút chán cũng như ăn tạo rồi mình đi là nhưng mà mình đi vòng vòng đi gặp tiệm quán nào thì có gặp tiệm quán gì không? Có ở đây chợ này. Tính mua gì vậy? Mà tiệm này là bạch đào Mỹ không có nha. Ông sư em tính là đi sớm rồi, tại vì em thấy ngày hôm qua mình đi tới đây từ ở phà tới đây là 2 tiếng rồi. Ông sư nó bảo đảm cái gì không có đẹp. Nhưng mà tới đây là cũng 2 tiếng Nhưng mà rồi. ông bảo đảm cái chuyện không có trễ. Từ 1 giờ cho tới đó 5 giờ còn 40 phút chạy ở đây luôn. Tới trước 4 giờ. Chưa chắc à. Một là 2 là 1 tiếng nè, 3 là 2 tiếng nè, 4 là 3 tiếng, 5 là 4 tiếng. Còn cái sư 1 giờ mình đi thì 2 giờ nó tới là mới 1 tiếng nè. Là mình đi tới đó là tới 5 giờ mới được mới 4 tiếng rồi. Dạ. Bởi vì em thấy ngày hôm qua mà tới đây 2 tiếng là em sợ rồi. Sợ chảy á. Là cái chuyến đó là Depends on how skilled they are. I have one guy paying $25 an hour. chụp bây giờ quay luôn. Cái này phải ngồi xuống mới đẹp, chứ đứng cái thấy ngựa cho nó nhỏ xíu, ngồi nghiêng qua cái tận cái chân nữa. Không, cái chân cho nó xéo người qua chút. Vậy đó. Vậy đó. Xéo người chút rồi cho cái chân nó không được. Rồi chụp nha, cười đi. Even if you get and come your own drive, put your new roof on, on something, that's how they go about it. But see that, I mean, but you have a difference between work for somebody, it's like $50. Yeah. Shop rate, you know. Tới 3 giờ mới tới. Yeah, that's more a lot. But you know, at home they already charge you $25, $30, and the cost of living is that high. Hai rưỡi mới kịp. Ông đưa nó ra làm thì Chụp đâu? đưa ông trả cho cái tự làm á, chứ khi mà đưa nó ra Khoan chạy một chút. Okay. We'll see you later. See you later. I'll probably be back before lunchtime. Yeah. Yeah. Gotta give Ủa her chụp a vô cầu ride thang hả? on me. She might Rồi, not- ok. Okay. When the weather's like this, they're really like jumpy and like a little bit wild. When the sun's shining and it's warm, then they're kind of calm. Conley that can carry me on. Oh yeah. Yeah, didn't you see him the other day? What Jim rides it quite often. Has one of his boys gives him a ride, but that's pretty damn low. And Jim weighs more than you. Còn lớn lắm. Okay, see you later. Yeah, see you. Don't work too hard now.
bây giờ chừng đi cho nó bây giờ anh 400. Tôi không đi thì tôi với chị 10 bạn muốn, tôi với chị 10 bạn đi sao? Ông bạn muốn đi hay là mình đi đâu vậy? Tới đây nhưng mà đi về nhà này. Chặt nữa chắc tôi nghĩ là tôi đi rồi phải theo bạn mua mấy cái t-shirt của Sealte á, về biết qua đi downtown cũng không có gì giờ mua được cái t-shirt của áo thun của Canada rồi nhưng mà chưa có mua của Seatle. Ra muốn. I don't know. I never saw it before until I saw it at the Asian market or until you ate it. Quá mà mê chụp hình quá. Tôi thấy già cả rồi. Thấy tự nhiên cái vườn làm gì cái giọng quanh sáng. Đâu có tôi nó bằng 3 cái này nè. Có cơm nóng một xíu nấu ăn một cơm à. Dạ có cơm nóng rồi tôi hâm cái cá dữ đó mà không hâm ở túi nhà đâu. Chờ đi, chờ chút đi. Không. Một sự bữa sáng, một sự ăn cơm. Tôi biết ý mà. Tôi ăn miếng cơm. Trắng nổi Cho đầy đủ sức khỏe. Thì vậy. Mình là trưa nay mình ăn cơm là cái gì? Dạ, Trưa cơm để chưa ăn thôi. Không, bây giờ tôi có cá chín sẵn rồi, bây giờ chỉ bỏ nguyên bọc giờ quên thăm đi giờ. Thì cũng gần rồi đó, trưa nếu mà nấy mình nấu rồi ăn luôn. Tại vì giờ cũng 8-9 giờ rồi. Ủa nãy giờ em để camera 7 giờ rồi. Ăn cái bánh donut không? Ăn bánh donut. Để chút coi trưa ăn cơm luôn, 12 giờ. Thì hâm cho một xương cá. Ăn cái nào đấy Chắc không ai. Chị Mai tính nói đi đâu chút nữa hả? Ăn được đó. Ăn được hả? Chị Mai nãy chị nói nhau chút nữa mình chạy đâu á mình chưa? Chạy đâu mình không, một xương nó không đi. Bây giờ mà Mấy bạn có đi mua gì? Morning. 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 You have to go work today? I'm studying. I gotta take a test. Oh, take the test. Okay. Cái sát xa vậy? Oh, you do the easy one. Should let me do that. Go. Ông tên là ông gì? Andy. Rồi. No, no. How are you? David. David. Too bad. Is it your name, David? Carrie. Oh, Carrie. Carrie with a T. Carrie. Yeah. Harry, when you pass the test and you get a good job, okay, just call me and yeah, give me food. I come and live with you. I clean the house for Oh you. yeah. Yeah, I just at a job. I don't get paid. Oh yeah. Yeah. I can come clean the house. I might get cook it. Oh yeah. Yeah, you're a good cook. We've got to have somebody work for it. People want you to just come clean the house. So you got to cook. You don't want you to just come clean the house. No, maybe. No, we want. Thôi chị đốt lửa đây chứ anh. Xí nọ Đốt lửa đốt giả. lửa kéo mình sẽ ít chừng người rất là đó. Đốt giống như đốt giả. Then I will cook. Nếu mình có thể ngon đốt á. Dạ đốt thịt nhưng mà đều là ra cái đá là đá cái củi giả. Yeah, cereal and burnt toast. What I used to say before I got married, my husband wanted to see if I could get it. Get his own. Có chứ, đâu có như I don't feel that way now, but before I got married. Nó nhận đủ thứ. Cái thời vô quà rồi đó nè. không, tại mình không muốn. Cái đó nó rẻ tiền. Tôi muốn mua một cái như vậy hình như là gần cả đồng bạc. Còn các plan tôi hết. Cái nó có chocolate nè, có
Dạ, bởi cái đại hội đồng nó sẽ Thì đây tôi cái có băng này. nè. Dạ. Tôi có mà nó. Có nhà. Có mà giữ hai chỗ để rủ mất rồi đấy. Còn địa chỉ thì Do chị cái tài bản đồ đó là con có nhà thì chị rồi. dạ. Chứ em không biết con bản đồ. Chị ở đây hơn thì chị có nghe xe nào chạy không? Ra. Nhà mấy cái con Nhái nhái Không nghe không có nghe xe chạy mà rồi bắt đầu bắt đầu bà thay xấu tôi ra. cả đêm xong Ai gái vậy? quá ngáy bên đó. Bên này tôi còn nghe á. Cái này tôi cũng nghe mà không biết ai gái. Một xưa cô ấy ngáy mà tôi khó ngủ mà nó cái đừng có giận nghe, tại vì nghĩa là mỗi một người có một cái gì chứ Tắt để lát vô máy. Nó ngạt thở là như là thỉnh thoảng bằng xương mà nhìn nó như trong cái giây lát có 1-2 phút nó không thở, mà nó ngủ, thay vì người ta thở bằng lỗ mũi thì thấy nó thở bằng lỗ miệng không à. khó vậy. Bởi vậy khi đi làm về mà đi ra một cửa một chưa có mở chìa khóa vô là biết nó ngủ hay nó thích rồi, nó ngái mà một cửa nó ngái đó. Thằng anh nó mới vừa đi mổ lấy cái xương gì trong lỗ mũi ra đó, tính là vô họ lấy cái gì trong cuốn họng á, nhưng mà họ vô họ thấy cái miếng xương dư nó lấp cái lỗ mũi rồi đó, cái họ chỉ lấy cái miếng xương đó thôi, mà nó làm cái đó là nó bị có thể súng căng dữ lắm, nhưng mà nó yêu cầu nó súng phao là giữ chứ đừng có cho mặt nữa. Dạ, mới giải phẫu anh nó mới giải phẫu vợ ở nhà 3-4 tuần lễ, mới đầu vô làm tính nó kêu một cái thoáng sồ hay cái gì đó cũng hỏng á, tính vô lấy cái đó nhưng mà nó vô nó nói là cái miếng xương dư bị lấp cái sống mũi rồi nó lấy đồ nó cưa nó đục nó lấy miếng xương nó ra, thì nó nói bây giờ cái thằng nó ngủ trong nhà không có ai biết ở trong nhà, coi như là không còn ngái nữa. Rồi nó giải phẫu ra đường từng tụi này đi qua đây. Hay là anh chị hả? Anh lớn, năm mấy tuổi rồi, nó lớn 12 tuổi. Bây giờ Mình có một cái đi để đi cái rác mất người này còn cái kia em bỏ bóp liền thôi quên. để dưới cái kia để dưới nó cầm điện thoại dòng bộ nó chìm nó còn cái đó để dưới dòng bộ cầm Thì một xưa á thì nó ánh sáng ở ngoài nó là sao để phải đi ở ngoài alo dừng nha nhưng mà lát cho nó mười chứ số 10 đúng số 10 nhưng mà nó không có lát chắc nó sáng đủ sáng thì đủ sáng một chụp không chụp cái bông chụp bông rồi cái bông đó ở đó là khó đó. đây là sáng nha, Tại vì nó phải ở đây sáng nè, khi là thấy bằng ánh sáng là mới sáng được. Thì chụp thì quay luôn không được. nhìn đây Nhìn nghiêng hết. Kêu một sư lại chụp chung luôn đi. chị muốn chụp không Em cho một. cho Rồi nó 11. chơi luôn Đây vậy đã đủ sáng rồi. sáng nè sáng tinh 1, 2, 3 Bên nhà thờ của ông già giảng chị sao cái mộng sai là người khác tới thấy ảnh. Chị bay chụp không? You should be a photographer and get paid for that as much as you like to do that.
work at Walmart or Kmart in the Mà tôi nghĩ tar đâu có section. đúng chị mình làm một sinh nó thì đâu có đến cái tiền làm hỏi tâm của chị bây giờ tôi đâu có biết chị có trong cái saving của chị bao nhiêu, nhưng mà chú sợ gì thành ra là hồi xưa đó tôi phản ứng với nó gì cái gì mày có 30 bạc mà có bill nước tới rồi nè, mà mày không trả bill nước thì cúp nước chứ mày không có bỏ vô nhà thờ thì Chúa đâu có phạt mày đâu, tại vì Chúa biết mà. Nhưng mà thường thường nó đi nhà thờ Mỹ á, mình thường họ hỏi tôi đề cập về cái vấn đề mà thai đó, hỏi mình tâm hay là bao nhiêu sống nghĩa là chưa có thấy má thì gì hết á. Mà điều mình á, nếu có can đảm chú cho mình thử, Rồi. ổng tự cho mình thử chú, bởi vì nó có mình thấy cái con đường chú dẫn ổng hai hoài hồi đó tự nhiên hồi đó mình đâu có mới cưới nhau tiền ổng khai tiền lại cho những cái người đi ra ngoài cảnh đạo missionary 200 đồng, mình không có tiền vô cái tôi nhà hai người ngồi ở trong đó nghe missionary tới cái missionary giảng đạo trời khóc, cái tôi cảm động quá, cái tôi biết nó không có tiền, cái tôi lấy cái chiếc dọc hai cái chiếc dọc tôi tìm trong vườn hai cái đó tôi vừa mở cái chọt ra ông lại cho ông chụp cái tay rồi ông đã hứa hai ông hứa cho cái ông chụp cái tay tôi mà cái lúc tôi khai đó tôi nói tại vì mỗi một lần á mình để dành tiền mà mua cái trái này khác đó này mà mỗi lần tính một cái này khác để dành gần được rồi có missionary rồi cái tiền đó đi rồi missionary con sao mình để cho con mình nghe vậy đó cũng như vậy đó cái mình cảm động làm sao cái thằng con á coi cái trái này khác này không kia rồi Chúa ở mà nó học là cái ngày cái năm mà nó graduation nó gọi điện thoại thì nó nói má tại vì thích sao nó nói má muốn con làm cái trái này khác được không muốn nó nói má phải trả tiền giá tiền kia thế là tới cái ngày graduation vô chỉ có cái của nó khác trái này khác là bự đứng luôn rửa mình vô còn mấy cái kia chỉ có mấy nhỏ nhỏ thôi cái này không phải của tôi đâu làm nữa đâu có giỏi như vậy tới chừng ngạc nhiên tới chừng biết ra là cái nói là Chúa cho nó cái khác mình tại vì cái tiếng còn là của cha mẹ mà Chúa cho nó cái sự giỏi nó có mười mấy tuổi nó có học tới cái nghề họa vẽ gì đâu mà nó vẽ cái căn nhà này thì nó đi học cái sát chút đỉnh thôi mà nó làm cái này khác được hơn người ta hết thì bây giờ nhà nào ông tất cũng là vẽ nó vẽ rồi đó thì nó phải đi qua cái gì mà người ta có học người ta kiểm tra cái đó là cái engineer kiểm tra lại mà hỏi có cần sửa gì đó có phải sửa tự nhiên có gì một cái gác mà cái chiều xa như vậy và cái miếng gỗ cao bao nhiêu là nó có bị hoàng nó thêm phải chưa cái chỗ tôi làm cái chỗ sửa xe cuối cùng nó không còn mát mẻ gì được nữa nó phải đi thì tốn thêm hàng mấy bạc lát nữa là thôi cái này mua cho nó khó bây giờ cháu ở đâu? có ở đây nè cậu nhà Ở đây đây nó giỏi lắm trai trai mà nó có vợ nó giỏi cùng bỏ chồng nó không biết gì thì bây giờ nó đi ra ngoài nó có 3 4 vợ bây giờ cậu ở mình này
hai đó là cái người ta làm giống như thế má là giống như thế giống như Chúa đó giống như là đóng thuế vậy đó. Dạ. Dạ, cho nên tiền của có Chúa không? Dạ. Cái điểm thứ hai nữa là cũng như là biết là khi mình ăn trực tiếp á, mà tại sao mà tôiบอกtrực tiếp Chúa dạy trong Bible. Dạ. Khi mình ăn thì tôi nghĩ đến cái người mà đó. Cho nên mà tốt mà ở trong đó một cái sống đi bằng căng nha. Dạ Bible nói về Thầy. Cho nên vấn đề dân của Chúa là thế vậy. Nhưng mà cái đó do vấn đề tâm linh của mình. Người nào mà thử được thắng được điều đó thầy, giống như gì đó Chúa khi mình đi dân một chút là chết luôn. Và Chúa gần hết luôn. Nhưng mà đối với cái người Việt Nam của mình, mà nếu mà hội thánh Việt Nam của mình mà nói vấn đề dân hiến là khó làm như thế này tin bằng chưa được. Đó, chỉ khi là cái người nào mà họ nếm biết Chúa ngọt ngào đó, nếm biết cái thử Chúa và Chúa cho đó, thì lúc đó đó từ họ. Thế còn cái người Việt Nam của mình đạt đến sự cứu rỗi có tôi nhờ ổng cũng như là nhờ ổng đứng đầu ra cũng như tin cái đức tin của ổng diễn dắt mới là dẫn dắt tôi. Dạ đúng rồi. Với lại Chúa có cho tôi thấy tôi được ơn Chúa nhiều lắm. Lấy nhiều người đó chị Mai mà chị là một chúng tôi cũng vậy chúng tôi cũng nhờ ơn Chúa. Cái thật ra thì nói chung mình cũng có cái gì là kể Chúa cho tôi thấy Chúa, nếu mà Chúa mà không có cho tôi mấy cái điểm này chắc tôi cũng như là bữa giờ đó là nước. Tôi ban đầu tôi tin Chúa, cái tôi nói là tôi không có biết Chúa. Cái bữa đó tôi cầu nguyện tôi nói Chúa ơi, Chúa thật là có Chúa, mà Chúa phải làm sao cho tôi thấy Chúa tối nay đi. Tôi mà thấy Chúa rồi đó là tôi không có bao giờ xa Chúa. Tôi biết Chúa rồi. Bây giờ tôi chưa có biết Chúa, làm sao tôi tin Chúa chắc chắn được. Cái đêm đó tôi đi ngủ, sáng tôi thức dậy, tôi có cái tật thức dậy 4-5 giờ sáng, 5-6 giờ sáng là tôi thức luôn, tôi không có trở về ngủ đâu. Tôi thức dậy là tôi nhảy xuống giường liền. Mà sao cái bữa đó tôi cầu nguyện xong tôi đi cái ngày sau, cái đêm đó tôi giật mình thức dậy là cũng 5 giờ mấy. Cái tôi đi thường mình việc mình cái chuyện là mình nghe chịu. Cái tôi đi xong rồi cái tôi ra ngoài tôi thấy sao tôi buồn ngủ quá chứ. Cái tôi đi nằm trở lại, tôi vừa nằm xuống đó là tôi thấy trời mở ra. Bữa đó tôi có kể trời mở ra cái tôi thấy 7 vị thiên sứ Đức Chúa Trời đứng giữa. Cái mà tiếng của Đức Chúa Trời không có cần mấy cái phong, không có cần không lo. Ông nói ra một tiếng, ông mở miệng ra là tất cả thế gian đều nghe tiếng ông. Gian ra như vậy. Cái tôi dòm mà ở đây có nhóm người đằng kia có nhóm người mà sao tôi có mình tôi à. Cái tôi dòm lên cái Chúa chỉ tôi, chỉ nói Chúa nói cái con đó là ta chọn đó. Cái tôi dòm lên mà nước mắt tôi bắt đầu tuôn xuống. Khi Chúa nói xong cái Chúa nói ta sẽ cho cái gì. Tôi nói Chúa vậy nè, tôi nói Chúa ơi, nhưng mà chưa đủ đâu Chúa cho con thấy cái gì nữa đi. Cái tôi đi vô trong nhà cái tôi buồn ngủ nữa. Ngủ trở lại cùng buổi sáng tôi đi ngủ trở lại. Cái tôi vừa nằm xuống cái tôi thấy tôi đi trong đồng vắng mà không có ai, cây cỏ gì nó chết hết, nước khô khan. Cái tôi buồn quá, cái tôi nói ủa cái chỗ này không phải như vậy đâu, đáng lẽ phải tốt lắm mới phải, đáng lẽ phải đẹp lắm. Vừa cái ý nghĩa của tôi vừa ra cái chỗ cây nó chỗ bông lá đẹp lắm, cây nước nó dội lên tay điện hồ á. Cái tôi mỉm cười, cái tôi nói tôi vui vào trong lòng tôi vui, tôi nói phải vậy. Cái tôi đi thêm một dặm nữa cái tôi thấy cái hồ nước bự ở trong đồng vắng mà hai đứa con trẻ với lại ông già tắm ở trong cái nước dơ á, chỉ có chút xíu nước thôi, tắm ở trong nước dơ cái mà cũng như quạo quọ với nhau. Cái tôi đứng đó tôi dòm, tôi nói không phải gì đâu, đáng lẽ đẹp lắm. Cái tôi vừa nghĩ ra cái là nước trỗi lên đẹp, rồi cái nhiều đầy tới gần tới cái miệng.
cái mấy cái người đó ông già với hai đứa nó vui ca hát, cái rồi tôi dòm ngang qua cái hồ, cái tôi thấy hai vị thiên sứ bay mà không có cánh, bay qua cái tôi nói tôi ước gì được bay như thiên sứ. Cái thiên sứ qua cặp tôi, cái mình bay lên, cái rồi tôi giật mình thức gì, tôi rung tất cả là hơn 2 tuần. Về cái này tôi cứ hỏi ở ngoài, tôi nói cái nghĩa này là cái nghĩa gì, nhưng mà cái nghĩa này là cái nghĩa mình cầu Chúa cho mình. Mà tôi rung quá, tôi cũng như là ở trong Kinh Thánh á, thì tôi nói rằng sa mạc sẽ có hoa. Isaiah 51, mấy năm sau tôi mới gặp cái đoạn đó, mấy năm sau tôi mới gặp cái đoạn đó, rồi tôi khóc nữa. Giúp cho mình phải làm sự thật. Tôi nằm trên đau để Chúa cho tôi thấy, mấy năm sau tôi mới thấy trong Kinh Thánh là ta sẽ đổi sa mạc. Chúa thật là rồi, với lại cái đời của mình đó, sau khi cái gì mà Chúa cho rồi khổ, hai bà khổ mà quan thế này, sắp bỏ nhau mà chỉ có Chúa cho mình lắm gì. Bây giờ thì càng lớn tuổi càng ngọt ngào, nhờ ơn Chúa. Trời ơi, đó tôi biết rằng mình mà đi ra khỏi cái năm tháng này mình sẽ làm ăn được. Nhưng mà anh nói chuyện, anh nói tao á, sanh đẻ cái nghề làm ruộng, là tao ở làm ruộng cũng như dám bù vậy đó, nhưng như tiền cũng không. Năm này đợi tới năm kia đợi tới năm nọ. Tôi biết tôi còn cái đó 2 cái bộ đồ mà cái bộ 2 bộ đồ không có tốt mà bạn thay phiên nhau. Có nhiều tiền thì con sao được rồi phải mua đồ cho con, cũng khổ lắm. Mất ruộng đất thì mất tiền, chính phủ lấy lại những tiền trả. Hồi đó tôi đi chị đâu có khổ như vậy, còn hồi đó thì cũng vậy thôi, cũng tầm thường thôi. Sau này mới thế nào ở chỗ mình ở nhất là nổ hạ, từ từ nó khéo lắm. Làm ăn không nói gì được. Đó thì quay người đằng cá này. thì thành ra mình làm ruộng thì cái bị khô hạn nữa. Ông mất không biết bao nhiêu bò, cái năm mà mất bò người ta bắn chết. Cách sách người ta bắn, thà là bắn bỏ. Cái năm đó mình cũng bị quan hệ nhiều lắm, mất hết ruộng đất. họ làm ruộng kỳ lắm một sư nữa, như cái người mà tôi ở làm á, mùa đông á là chỉ có mấy người họ cho bò ăn cỏ thôi, ra đập đá để cho nó tan đá, rồi bò nước nó có queo rồi nó phun ra, nhưng mà nó lạnh quá rồi nó đông quá lớp tên thành đá, bò không uống nước được. 2-3 tiếng hồ là họ ra bỏ, họ lấy cái lớp đá ra rồi muối cục như cái đá mình xây nhà ở Việt Nam thải đầy ấy đó. Rồi một ngày một sư đi một lần ra đi cái xe chở cỏ mà cái lộ bự có nhỏ có cắt cái dây hắt xuống mà bò nó không, nó nghe cái tiếng xe máy nổ nó ra. Rồi làm ruộng gặt bắp á, họ không có lấy cái trái như mình đâu, họ trồng lúa mì á, bắp á thì có cây xanh mướt vậy đó là họ sai họ nghiền nát hết á. Mà cái ông giàu lắm, cái xe mà đi ngang để cho nó phun vô trở về đó là phải 5-7 cái thay phiên nhau, chiếc này đút vô rồi đầy đi Chính là mấy không giàu hơn mấy mình đâu có bắt đâu. 28 đại của ông qua một đứa đó là 28 mao, chiều rộng tư chung á. Nếu là xe ông lô, xe máy cài một sư nem làm có hay là không có mướn của ai, đậu sẵn đó. Xe nào cũng có cái chìa khóa trong đó. Mai phụ làm chuyện trở xong. Sư mà cần cái xe ủi hả, một sư vô đó là có cái chìa khóa xe ủi trong đó là nó lên chạy đi. Còn làm gì làm không? Lúa mì thì nó gạt gì rồi, nó có cái đồ thổi, cái xeo ra riêng, đồ hộp nó chứa trong đó. Giàu lắm ông đó là sống như hai vợ chồng sống đến 114 hay là 104 gì đó. Nghe bà suy nói mà. Tôi đâu biết bà mua mà bà làm như thế. Đâu có mua thì mình ăn chung thì mình góp ý chứ. Chiên chiên hay không? Bà mua chiên thôi mà. Thì chiên con rồi Bây giờ làm gì ăn? Chiên được chiên hết đi. Ok. Cũng không. Vậy thì Ngon quá ha.
Mặc hết chưa? Mua lại vậy. Mua chuyện Quá. đi chợ mua chuyện. Rồi I'll Con come chút back quay cho hết and đi. tell you the story after a while. Rồi mình chơi cái từ món không đi dọn dọn đi Cali ở trong đây thì nó không thấy ra là bắt đầu ông để tôi á biết ở cái nhà lo giấy tờ này kia nọ lo ở tại nhà tôi nói nó thôi người ta đánh banh người ta đưa cái trái banh cho mình cái banh mình giật cái banh mình chạy đó chạy vô làm thắng không phải đâu không phải người ta làm anh để tôi làm nó nếu là hoàn thiện thì anh không thì mình từ từ ổng chịu ở cái chỗ này tôi ở không được rồi cái gì đâu một bực bội quá nóng nảy rồi đông người đông xe đi đâu cũng phải đợi cho chờ Đâu qua. Nhưng chứ 10-15 năm mình coi lại cái băng này mình thấy vui ha. Hồi xưa ăn gọi báo nữa. không có bỏ tỏi lên trên nó khét thì sắp sửa ra đó bỏ tỏi vô Biết bà có cái dung không? Mình có cái dung đó mình đậy nó mau chín cái nắp á. đậy nó càng dính ớn nữa. Đậy nó ra cái nước em. Chiên cá mình lấy gì đậy ra không? Chớ chăng chiên đậy nó mau chín hơn. Dạ. Đổ dầu ít quá chiên cá. Không có dầu đâu bà, không có dầu bởi vì có tôi nhớ là có nhiều lắm rồi. không có dầu đâu. Lấy cái nắp đậy lại cho nó mau chín. Đây là dầu ít đó. Dầu chưa rửa được đâu. Nó dành mà. Dạ. Đó là bởi nó có dầu rồi thôi để nó đổ dầu vô. Đổ thêm dầu đi. Chị cá thì phải đổ thêm dầu thôi. Mình tránh được dầu mỡ nào tốt đấy. Ăn dầu mỡ biết nó mỡ đó. Miếng mắm rồi đem vô đóng ha. Miếng mắm làm rồi nè.
rau muống làm xong rồi mình để chừng nào ăn gấp ra cho nóng. Sáng mà. Lạ không? Sao thấy đường này lạ quá. Bao giờ đi thăm tới không mà chưa thấy đâu. Chưa thấy đâu lấy món nào. Giờ đó em nhớ là cậu chia làm 2 đường đó nhớ không? Thì cũng còn tới tiếng. Tại qua lúc này mình về tối rồi cho nên qua chỗ này mình cũng vô. Phòng ngủ. Nhà tắm à.
Có lộ số 101 đi về hướng nam gần đoạn nối với đường Julian, vụ tai nạn xảy ra được dời sang lề phía bên tay phải. Trước đó khu vực của thành phố San Francisco 101 đi về hướng nam, vụ tai nạn xảy ra gần đoạn nối với đường Cesar Chavez, hiện đang cản trở lưu thông có lane thứ 3 từ bên tay trái đếm sang 101 đi về hướng bắc. Khu vực phía nam San Francisco kẹt xe từ Cesar Chavez kéo dài đến tầng dưới của cầu B, độ F. San Francisco 63 độ, Oakland là 67 độ. V-Travel hân hạnh giới thiệu đến quý vị những chuyến du lịch thật lý tưởng trong năm. Dữ lắm. Tôi ghét về mấy cái hình đó. Không có cho ra. Khi nào họ yêu cầu thì mình mới cho nữa. Họ phải nói chuyện sao mình mới quay mình cho họ coi chứ. Còn không mà chỉ quay mình với lại ví dụ mà có mình trong á, quay mình để cảnh của mình đó thì được. Khúc mà hình của mình đó thì được, còn hình của họ không bằng lòng thì mình không cần. Quay Tân lái xe về nó cho ông coi mặt ông cũng không biết Tân là thế nào á. Nhà em á, nó tên là Dây Chai nói vậy. Kỳ này về Việt Nam đi thăm bà con ở đường Diễn Kiếp á, kêu thằng Sáu, bây giờ thằng Sáu với lại con cô Sáu với lại thằng Đạt á, rồi nó chạy ông đó ôm. Trước em về nó cũng chạy ông đó ôm mà. Anh chạy ông đó ôm, Đạt lấy con của Vệ Lụ á, con bà Hệ Lụ á, có mấy đứa con gái với nhỏ ở đâu? Giờ nó cũng ở không mà bà ở đâu bà Lụ giờ chết rồi, chết. Bà Lụ là nào? Bà ở xa lộ rồi đó, bà bán cho lòng đó. Bà ngoại hồi đó lấy cậu bà mà lấy đâu năm mà rồi ông nó chết sao? Một bầy con rồi đó. Người ta giờ cứ dài gặp bà đó là nghe tên. Bà mập lắm không? Không còn chưa, bà còn trẻ mà mới cứ cột tóc rồi sao lắm phải không? Cột chứ bây giờ không có tóc quanh đâu nha. Tóc để dài như ba giờ cột cứ bú rồi sao cái cục rồi sao phải bà không? Chắc bà đó, bà mập lắm không? Hả? Bà mập không? Không có mập đâu. Bà ở xa lộ bán cho lòng, bà có con đông lắm á. Con bà mười mấy đứa luôn. Bà mới cho mợ Sáu á, mợ Sáu bị cái bú cổ hai cái lòng không rồi nè. Mợ Sáu cũng chết rồi. Chết rồi hả? Chết vậy sao rồi trước bà Lụ. Ồ em về bà còn mà. Mợ Sáu hả? Mất mà. Mới đây cái bú cổ lòng không luôn mà. Tôi cũng bị khắc cái dòng chữ gì ở trên luôn mà núi á. Sao cho chị cô dòng ra Lan hả? Đâu, qua hả? Cái cầu Golden Gate á, cầu Golden Gate á, đi đường nào vô vậy? Thằng cái một cặp gì? Trên đường 19 á là hả? Vô đường mình
Vanet đó hả? Ở đây mình đi vô đi gặp Vanet hả? Đi vô Vanet rồi quẹo xuống biển á hả? Phải không? Chân đang lên ở trong sân football rồi. Yeah. Tức là vô số 9 là chạy hoài. Vậy chứ xong đi vô chỗ hướng kia này gặp đường đi qua xé rồ gì á. Không, đường đó đi lên cầu Hôn Gây không? Qua nét rồi quẹo xuống đi xuống biển á hả? Mình phải lên cái đường Pesedio phải không? Ok. Vậy đi đường Pesedio phải không? Ok. Có dài nhà hả? Đi khoảng chừng 15 phút quay phim rồi đi về mà. Cái sân football á, con này nè. Sân phần lớn hả? Sân football hả? Football. Cái biển đẹp á. Hồi đó trước mình đi có chưa? Có rồi. Hồi trước mình ở cái đó đó. Trước nhà cũ á. Nhà cũ ở bên hông này nè, đi bộ ra đây tới nè. Trước lần đầu tiên quá xuống á, nhà quẹo qua đây là tới nè. Quẹo tới nhớ đi cái khúc nào mà trái nữa. Trái trên núi thôi, chuối núi trái ở bên núi. Bây giờ nó mới xây cái đó là nó bán 300-400 ngàn một căn. Dữ vậy hả? Bên đó mình nhộn ở nhà chung cư á. Trên lầu cũng bán giá nữa. Tôi nghĩ trên lầu chắc rẻ hơn. Giá là 400 ngàn, 300-400 ngàn. Giờ ở từ dưới xuống hơn. Nó ghế nhà nó ăn cơm hả? Kêu hả? Ghé. Quên eo đèn nó lạnh, nó phải lạnh dữ nó ra rồi nó coi. Hồi nãy giờ quay mà không biết có bấm nút không. Giờ mới nghe cái cụp giật mình. Quay cái hình
quay 4 tiếng quay nhà coi nhà nó sạch nhà giờ nó này mới cắt. Tới đây là 90 năm mà ha. Giờ trở lại ở trên nóc giống ở xứ Thánh á. Xứ Thánh cũng lên dốc nóc xứ Thánh vậy đâu cho đi nữa đâu, đóng cửa du lịch rồi. Jerusalem gì Đóng cửa rồi, nó giờ nó đánh quá. Giờ ai đi thì tốt thôi chứ du lịch nó không dám dẫn nữa, sợ bật cốc nổ bom không an toàn. Thơm hấp dẫn lắm mà, ăn mùi thơm. Rồi cái lai ông lu không được ăn đâu, tại vì không có khâu chiên á. Còn đây là ra ngon luôn. Nhưng mà nó này là thành phố San Francisco ha. Cái cầu gây brick đó. Đâu thấy chưa thấy cầu. Đó, thấy nó rồi đó. Cái cầu brick đó có mấy cái cột á. Thấy không? Thấy là nhưng mà chưa có quay được cái đó. Ở đó Việt Nam đi học anh văn có nói về cái khu cầu con web diễn tả hay lắm, mà chừng mình qua Mỹ đi tới cầu rồi thấy buồn quá. Mới qua rồi giờ là thấy hết rồi, chị vui vẻ. Thì mới qua có chở quá đi mà phải không? Có chở là hồi mới qua lúc mà còn ở Sealte có chở xuống cầu vì 7 cái xuống chơi á. Nhưng ba của con Đức còn sống mà hả? Còn ổng qua ở Florida có vợ khác hai đứa con. Sao ổng qua Mỹ được? Chắc đi Việt viên là sao biết, hay là bảo lãnh bà lấy vợ khác lâu rồi. Có cái thằng con trai hay lên chơi với con bé, tụi con bé cũng tên Tèo luôn. Nghe bé kỳ cũng viết thơ qua, nó mới năm này viết thơ, nó viết mấy lá luôn. Tại nhờ nó mai dài giùm á. Cái nó nói một đứa con gái của ba nó, nhỏ con gái đi qua Iraq á. Rồi đang Iraq á. Đi lính hả? Đi lính Iraq á. Nó sợ cho đi lính cái cục vậy. Ngang bẻ cũng coi internet, ông nói không gì mà
lính rồi mà. Vì bởi vậy mà người Việt Nam lấy phản lực đó. Này đường vô thành phố San Francisco ha. Bắt đầu là mình rẽ vô hả? Rẽ vô qua cầu luôn hả? Chưa, rẽ vô đi chút nữa mới lên cầu. Tôi đi đại hội kỳ này, tôi đi cái đại hội đầu tiên ở cái phòng ở trại á, chỗ mà không biết nữa, không có chìa khóa, phòng không có chìa khóa. Cái khu này. Lúc mà tôi đi xuống với California mà một sư hiền chở đi ra bến xe bus á, đi bữa đó 8 giờ sáng á, ồ đi cái thành phố thấy nó đẹp dễ sợ, mây nó quyện ở trong cái binh lên mây á, sáng mời mà thấy mấy tòa nhà ở trong mây nè, mà đẹp lắm, giống như cảnh thần tiên vậy. Nhà thờ hả? City á? City hả? Là cái cơ quan chính phủ á hả? Ừ, giống như tòa đô chính của mình á. Cái này đó hả? City Hall à. Nãy giờ tưởng nóc nhà thờ không à. Nó bị trốn. Tòa đô chính. Đó ở đây con lùng á, bữa thứ mấy nó chở đi lên cái chợ gì bán rau cải Gì như đó đó. Ở đâu đó? Đó hả? Thứ tư nó mới mở, tư chủ nhật. Như mình ở trong chùa vậy, nó đâu có nào được, đâu có nào là mất được đâu, phải không? Chưa biết nữa. Cái đất kia mà xong rồi biết. Mình muốn cái không có liên hệ gì tới chùa nữa hết. Mình lên dốc nữa. Mấy cái tòa nhà này nó có bậc thang ở ngoài. Lên tuốt tới đầu. Đạo gì mà với ông John cái gì John Phao là giống nhau hả? Hay khác? Cái đạo Chúa hả? Thiên Chúa giáo hả?
Nói chung là cơ đốc là Tin Lành, cơ đốc với Tin Lành với lại Đức Giáo Hoàng á hả? Đức Giáo Hoàng nó ghé cái nhà thờ này dẫn đạo. Đức Giáo Hoàng nó giỏi lắm á. Chiếu tiểu sử của Đức Giáo Hoàng hồi đó là ổng là nhà văn, nhà soạn kịch, ổng đi lính rồi đó. Ba ổng như là thợ dài, như là nhà nông gì đó. Tôi thâu vô mà tôi chưa có sang ra. Mà bây giờ ông sau này như người gì đó hả? Ông Đức Giáo Hoàng mà chết rồi là người Ba Lan. Ông sau này như là người Đức á. Người Đức á. Mà cũng già lắm rồi. Rồi tiếp đến với vô pha. Bây giờ cứ chạy thẳng hoài là gặp đường không, cái đường đi bây giờ để chạy hoài phải không? Chạy hoài chui qua cái tunnel là qua cầu đó phải không? Biết không? Chứ là chạy thẳng đường đó hoài thôi ha. Đi qua xế rồi chứ không phải đường đi qua xá đi rồi phải không? Phải đường đó. Chứ không phải đường festival nha. Ok, đi hoài về là tới phải không? Bây giờ không, bây giờ chở đi đường California ra mà phải không? Phải không vậy? Đi đường California ra đó phải không vậy? Ra quầy cầu đừng sao chạy gặp Lâm Bà. Chưa qua núi nè. Qua kia là tới cầu rồi. Trước đi đâu có đi ở này đâu. Có chứ. Có một đường qua đây đó mà. Đường qua cầu thôi. Hồi đó thằng Dương Mừng nó chở đi mướn xe đi coi vía đó, có chụp mấy tấm hình. Đường đi vô cầu để qua cầu qua anh quán. Chạy lẹ thấy người phải chạy lẹ hết hồn. Có cái xe vậy không?
Francisco. Ồ, đẹp quá. Thấy cái chân cầu. Nó tự. Hồi đời xưa mà họ đã nhìn biết cái cảnh này đẹp, họ cất cái cầu này ha. Nó thỉnh thoảng nó cũng chiếu lại cái phim mà lúc cất cái cầu này nè, phim đen trắng á. Cầu chỉ có 2 nhịp à. Cầu treo. Tôi đi Canada mà tới biên giới có thâu cảnh biên giới, thâu sợ mà thâu được khúc nào hay khúc đó. Thâu luôn bản luôn. Biên giới qua Canada trở về Mỹ nó xét kỹ lắm. Chụp hình đó. Để bắt đầu vô cầu á hả? Cầu đâu có đóng tiền cầu đâu. bữa này nó cầu. Mình đang đi trên cầu á. Vô mới đóng chứ ra đâu đóng. Có đường đi bộ. Đi bộ đi có đi 1 tiếng đồng hồ. Từ hồi có cái cầu này tới bây giờ người ta có sửa nào không á? Không hả? Nguyên vậy hả? Sơn thôi. Gió lạnh ha. Canada cũng có cầu 2 nhịp cũng vậy mà cũng treo cái giống thấy cái 2 nhịp này. Không có sơn màu đỏ, sơn màu xám xám. Ở bên Ba Lan hả? Dĩa nói mình đi bộ nơi đây phải tốn 1 tiếng đồng hồ á. Tiếng đồng hồ mới đi hết cái cầu này á. Tiếng không? Tôi thấy 2 cái đường ống này nãy tôi uống nước mà giờ 2 cái ống là trụ lên còn cái bộ gì cái nguồn á.
Sơn kia nói hồi đó tự cái cầu thẳng, bây giờ cầu nghiêng ha. Thấy không? Thấy không? Thấy. Mê ly luôn á. Bên mé nào có cái đảo cái đồ vợ á. Đảo ở giữa đó hả? Giờ có nhà lầu đó mà. Cái cảnh đẹp quá ha. Chút qua đứng chụp lên tự với ông đó. Đảo tù bên đây nè. Tới và ở bên thành phố bển á. Mà có tôi trọng này. Trên màn hình nó thấy. Tới hả? Đó, đảo tù á, đảo tù á. Lát rồi để chụp hình sao? Đó, đảo tù á nha. Gió đậm quá. Đứng xe mặt lại quá, xe mặt ở đây. Hả? Xe mặt ở đây Đây bá tiền chưa có coi được ha. Trong xe nó cho mình lên hình. Cứ giữ máy cho nó đi đều đi. Giữ máy cho đi đều. Rồi chút nữa tôi quay chi tiết. Gió lạnh quá. Đi. Cái cầu lèn ha. Cái cầu lèn á. Cái đây là sân. Hướng về cái cầu đẹp. Gió thôi, gió lạnh. Quay xuống nha, quay dưới nha.
đây tôi quay trực tiếp xong tôi qua cái máy xuống rồi mới tới rồi nó để cho pin cả. Nãy giờ thâu tôi cảnh này chưa? Được rồi đi kéo. Tụ không? Sau cái đảo tù bây giờ cho nó gần rồi. Chỗ này là tôi nói nó nhốt tù á. Này cũng hết ra. Nó cái tù nó còn đi đường bên kia chút là thành phố thôi. Đó, thành phố San Francisco. Thành phố San Francisco đây. Gió quá tai mình rung luôn ha. Gần hết pin rồi. Gần hết thép rồi chứ. Gần hết rồi để thay thép khác. Gió đó cái tay mình rung nó cầm cái máy nó rung theo. Xoa liền. Vô ở không? Phải dọn xuống. Kia đường hầm á. Biển lấy bắt kiến ra. Biển lấy bắt kiến ra. Ồ, mỗi lần gió nó tạt luôn ha. Đỉnh mấy chiếc xe ở gần mấy chiếc xe trên đỉnh lên túi núi coi hả? Tên chi mặc ở đây Tân cũng không chút cho về không biết mặt mũi giờ người nào cũng lớn già hết trơn rồi. Về đi đi. Bây giờ quay sơ đảo vòng quanh vòng tròn. Lúc mà đảo đi lại bức tượng đi quá. Đi lại bức tượng đi. Hả? Thôi đừng quay.
Như giống như người ta xây cầu á hả? Lạnh quá. Nãy quể tượng chưa? Gì cũng ôi, đang hát mà ngáp. Cái vòng tròn nó cái cảnh Mexico á. Sao tôi nhớ ở đó có cái tượng bán thân hả? Không, khúc cây thôi nó bỏ rồi. Người nó bỏ rồi hả? Ừ, khúc cây á. Nó làm bằng cây hả? Ừ. Trên kia làm cái đường hầm á hả? Ở đó nhớ cái thằng gì nó chạy lên tuốt trên trển luôn, không có cái đường nào trên hầm núi á. Không đi được. Dẫn cái đi đó hả? Để chụp cảnh nó chụp qua nó thấy toàn cầu luôn. Có xe rồi. Ra cũng chừng. Đi về mình cũng đi lại cầu đúng không? Mình cũng đi trên cầu hay đi đường ngõ khác? Đi về đi lên cầu nha. Giống như nãy lên cầu hồi nãy qua cầu đi ra không trả tiền đi vô trả. Vậy mình quay được một đợt nữa. Mỗi người nhiêu? Đồng chiếc. Đồng chiếc một ngày rất nhiều tiền nè. Ngày cả khoảng 500 chiếc rồi. Ừ, mới 5 chiếc mà.
200 năm rồi mà vẫn còn không có sửa lần nào hả? Nguyên vẹn thì chỉ sơn hả? Động đất nó không bị gì. Chắc mấy cái ống bự là mấy ống đó chịu để mà nâng để mà cái cầu lên đó ha, cái đường băng ở dưới đó, cái đường cánh nhựa ở dưới đó. Cái này nó phải ống đâu, cái đó là dây bằng sắt á, dây thì sợ giống sợi dây mình kế bồ mình, cái sợi dây mình có mấy dây thắng á, thắng xe Honda đó, có mấy sợi dây đó nó nối lại thành bự vậy á, còn cái đồ đó là chụp ở ngoài, cái bao mà chụp ở ngoài thôi. Ống hả? Còn cái dây nó giống như cái dây kia, 4 cái dây kìa đó. Đó, 4 cái dây đó mà chấp dây lại đó. Dây cáp. Cáp đó. Thép. Hồi đời đó tại chuyện văn minh quá ha. Còn một cái ống dài thòn từ ngang cái ở đặng mà mấy cái dây là móc vô là cái ống đó, cái ống thép luôn hả? Thép bắt đầu có ống đâu, mấy dây này treo luôn cái dây. Cái ống tròn nó giống ống nước á. Con nước cái chụp ở ngoài thôi, còn cái dây nó lại dây cáp đó, cáp cái đó mà dây bự á. Chứ cái ống nước đâu chịu nổi đâu. Dây trong nó đặt hết luôn á. Trong mấy sợi dây cáp à? Trong cái ống đó, ống nó cũng có dây trong hả? Là dây không á chứ không phải cái ống đâu. Nằm ở trong hả? Loại dây thứ dây cáp này là loại lớn á. Đang nó chịu lên cho mấy cái này móc lên kéo. Nó chịu nguyên cái cầu luôn, nó kéo nguyên cái cầu luôn. Nãy mình không quay ông kỹ sư ổng thiết kế cái này ha. Có rồi. Giờ này ở dưới biển á, thấy cũng như là sương mù không á. Bóng đèn hồi đời xưa đó ha, trụ điện hồi đời xưa ha. Tại vì để nguyên ta không có thay đổi 200 năm rồi. Dọc đường có mấy cái thùng Có mấy thợ sơn á. Mình gọi là cầu treo Golden Gate. Golden Gate. Golden Gate. Bây giờ mà tất cả những cái cầu mà giống vậy là đều nhái kiểu hết ha. Canada cũng có một cái y chang, hai gì. Ở Việt Nam nó xây giống như vậy, bắt chước y chang. Việt Nam cầu chỗ nào? Đất Quy Thuận á. Cũng hai gì. Mà thấy hai bên đường bên đó bằng xi măng mà. Nó bằng sắt thôi. Ở giữa đây mới là ghê rồi ha. Ở giữa đó thép miếng thùng cũng bằng sắt luôn, thùng chứa rác.
Cuối đây nó để mấy cái trụ nè. Nhật ở đây hàng để đi bộ quá coi. Mốt lên cầu lên 6 đồng. Lên giá hả? Ừ, mấy người đi bộ qua người 1 đồng. Một chiếc 6 đồng. Nhiều mấy người mà đi làm chúng ta 4 tốn 1 ngày 12 6 đồng.